Hello anh em, mình là Khang. Chào mừng anh em đến với số thứ 5 của Cloud Talk, podcast của câu lạc bộ Cloud 10. Đến với số lần này, hãy cùng bọn mình tìm hiểu về cách sưu tập và sơ lược về một trong các faction vừa được cập nhật của game Wither. Và khách mời lần này của chúng ta lại được một nữa, anh Danh. Thì chơi Wither trong club. Thì xuyên suốt cái video này bọn mình sẽ để timestamp ở bên dưới, các bạn có thể click tới những cái phần các bạn muốn theo dõi để dễ cập nhật thông tin các bạn hơn. Thì bắt đầu đi, mời đi giới thiệu phần giới thiệu khách mời của chúng ta. Anh Danh, một gương mặt khá là nhẵn mặt trình vì cái số podcast này rồi. Hello anh em, đây là thứ ba trên podcast. Thì mình tên là Danh. Và gần đây mình chơi Wither khá là nhiều. Mình chơi Wither từ thời bản 9, lúc nó cuối bản 9, lúc nó mới ra codex. Thì mua cái hộp Battleford với lại Combat Patrol, nó Angron các kiểu. Nên là từ đó mình chơi luôn Wither tới giờ. Thì về lý do chọn WE, thật ra thì em thấy những cái faction còn lại của anh Danh ấy, đó là thứ nhất là sẽ nói bỏ qua vấn đề là nó là thuộc faction nào đi, nhưng mà em thấy thiên về bắn là chủ yếu. Thì tại sao với faction lần này anh Danh lại quyết định là chọn Wither? Tính chơi từ xưa giờ là chơi tao, sau đó chuyển sang chơi lùn. Lùn thì nó mix một xíu, nó vừa có bắn vừa có chém. Cái thấy là mình đi ở một ngưỡng cực này, tao là toàn bắn, sau rồi mình đi tới ở giữa rồi, bây giờ đi tới cái thái cực khác này, ngược lại nữa là mình đi toàn melee, chơi cho nó có thay đổi, và thấy nó cũng chơi khá là vui. Wither anh Danh sưu tập một sưu tập khá là lớn đúng không? Ra là nói thẳng là trong lúc mình mà sơn đầy đủ cái con Lord School tới có mình Danh, anh em gì cũng có và mỗi anh em để có làm bình hết. Danh là cái quân mà là Wither khá là đầy đủ lúc. Cô sưu tập cũng chắc cũng tốn khá là mới đầu bản 9 tới giờ và cuối bản 9 tới giờ mà đã coi như có hết tất cả model rồi, chỉ thiếu mỗi con Defiler. Câu đó thì em nghĩ trước sau cũng vô ra sao. Nên là cũng không mặn mà lắm. Thì khách mời của bọn mình thì đã quá quen thuộc với anh em rồi, thì bọn mình sẽ vô nội dung chính luôn. Thì đầu tiên là giới thiệu sơ lược về lore của Wither. Thì đây là quân đoàn Space Marine thứ 12 dưới trướng của Ramak Angron. Sau sự kiện Horus Heresy, quân đoàn này đã một trong các quân đoàn phản bội và hiện đã theo Chaos. Thì Wither thờ phụng vị thần của máu và chiến tranh Khorne, nổi tiếng với độ khát máu và thiện chiến của quân đoàn. Thì lo của nó thì một chút xíu đi, lo của nó khá là kiểu nó khá là cụ thể, nói ra cái là biết nó làm những gì liền. Thì anh có nghĩ phải là một cái phần sức hút của cái faction? Faction này ngoài của Marine ra, đây là faction có thể nói là có tiếng thứ hai so với những người ngoài của những người mà không tham gia cái game này. Thì cái câu Blood for the Blood God, Skull for the Skull Throne, ai cũng biết cái câu đó. Thì nó từ cái gốc của nó là từ cái faction này ra, là tất cả phải hiến máu cho Khorne. Đó là cái điều mà Khorne yêu cầu. Phạm trù của nó nổi là việc vượt ngoài của Wicca, câu em cũng yêu cầu đó. Đi đâu cũng nghe câu đó hết. Dạ. Thì đó là sơ lược về lore. Sau đó mình tới qua cái phần tổng quan lối chơi đi. Thì mấy cái bạn nghĩ nhiều người sẽ quan tâm nhất khi bắt đầu trò chơi này là cái lối chơi của nó có phản ánh được cái lore của nó hay không. Thì anh nghĩ với Wither thì nó phản ánh tốt. Nếu vậy mình quay về lore một xíu. Đầu tiên là Khorne là sự tượng trưng của khát máu, của giết người, giết chóc. Nhưng mà thật ra Khorne cũng có cái mặt trái của nó là Khorne là dũng cảm, Khorne là trung thực, không lùi bước, chỉ tiến tới rồi rất là quân tử, chỉ là đánh nhau tới chết thôi, không có súng đạn gì hết, không đê hèn, không phép thuật, không gì hết, chỉ là kỹ năng sức mạnh đó. Rất là quân tử. Thì tôi hẹn nhau cầm dao ra bác ngã tư, coi như là 5 giờ chiều gặp nhau nha ở đó. Thì cái đó nó phản ứng lại với cái cách chơi khá là cũng tốt một phần. Với lại về theo trong lore nữa đó, Angron là bao cát,
Android là lúc nào mà ai muốn thể hiện sức mạnh là tác giả đem Android ra, Android mạnh lắm, chém nhưng mà cuối cùng Android thua. Android lúc nào cũng thua nhưng mà Android sống lại. Đấy. Nên thì có cái sự sống lại đó nên là tác giả luôn luôn đem ra cho Android thua. Tại vì Android chết thì không có mất gì hết, giống như là đánh với Lion thì phải, thì Android cũng chết mấy lần. Nhưng mà cuối cùng thì Android vẫn sống lại, thì trong game Android cũng sống lại. Cũng một cái khá là phiền cho khi mà đánh với faction này. Nhưng mà nói về cái lối chơi nha, nếu như bạn chơi theo cái lối chơi như trong lo lên bom bổ máu đông Lào, chúng ta lên hết thì một chế độ số đúng rồi, tăng tốc lên đằng trước thì nó không được hay lắm. Thật ra phát này là một cái yêu cầu kỹ năng chơi khá là cao, không phải là gì nó hay gì hết, nhưng mà tại vì quân rất dễ chết mà đam thì to, thì cái sự nó yêu cầu là phải chơi nhùng một xíu. Tới lúc bật ga thì bật mắt ga, nhưng mà bạn bật ga sớm quá là bạn tẹt ga luôn. Kiểu em nghĩ faction này nó một chút là những cái độ khó thì nó chia làm hai thái cực, đúng không? Nghĩa là nếu mà mới vô, nếu mà gặp hai người mới vô với nhau nó rất là dễ, tại vì chỉ cần một màu tôi với anh lên đánh lộn thôi, tôi sẽ nhắm cho anh đánh lộn, thì cái bước khởi đầu rất là dễ. Nhưng mà cái faction này tại vì thiên hướng của nó là thiên hướng cận chiến, thì càng đánh lên cao thì mình sẽ phải cẩn thận trong những cái bước di chuyển. Thì cái skill ceiling của nó rất là cao. Thì gặp những người mà những trận chơi vui thì cái phát này quá dễ rồi, chúng ta cùng lên gặp nhau. Nhưng mà gặp ở những cái mức độ cao hơn thì phát này rất dễ bị khóa lại. Thì em nghĩ đó cũng là một cái hay khi mà mình chơi một faction, nghĩa là mình biết là cái trình độ mình sẽ cải thiện dần, nhưng mà không bị stop một chỗ, thì cái cơ chế faction chỉ tới đó thôi. Nói chung điểm yếu rất là lớn, và cái đó thì yêu cầu kinh nghiệm để mà khắc phục cái điểm yếu đó. Nhưng mà nếu mà nói về chơi đúng theo lo thì melee mạnh vậy thôi, không sợ thằng nào hết. Anh Nhã cũng có nhắc sơ rồi, thì nó vừa mới được làm lại cuối bản chính, thì em thấy đa phần đều là mô đồ mới hết, từ Berserker là những con cơ bản tới những cái con kiểu Predator rồi, đa phần đều là làm mới. Đặc biệt là Android Rayquaza đã trở về cuối bản chính. Đúng rồi, mô đồ thì đẹp cực kỳ luôn, rất là đẹp. Nhưng mà giờ chúng ta cất đi. Nói chung mình đã chơi mô đồ đó cũng gần 2 năm rồi, cũng đủ rồi. Bây giờ cất cho ảnh về cho ảnh về hưu chứ anh sống lại hoài, đúng rồi. Thật ra là một trong những mô đồ centerpiece và rất là đẹp, và cũng được dùng trong tất cả mọi army. Thường mà những người mà không chơi Android sẽ coi là lúc này chôn, này không có competitive lắm, hoặc là anh ta đang cút cái gì đó. Nói chung là rất là khác. Nhưng mà sau codex mới thì Android đã yếu đi rất là nhiều. Thua cho mấy anh em khác trong sách và thua những brand mắt khác. Nói chung là không còn mạnh như xưa nữa, nên chúng ta sẽ không có Android trong phiên bản. Anh đã về hưu được chắc cũng được mấy năm đấy, em sẽ về hưu lâu. Thì em sẽ muốn khái quát một số về những khía cạnh của faction để dụ anh em newbie coi clip này có thể dễ dàng hình dung được là nên cái faction mình chuẩn bị chơi nó sẽ như thế nào, nó sẽ hoạt động như thế nào. Thì đầu tiên mình phải nói rồi về lối chơi, nó là thiên về cận chiến là chính, nhưng mà mặc dù vẫn có tăng hỗ trợ chứ không phải là thuần túy là đánh cận chiến, đúng không? Về cái mặt model như mới nãy là có vài model mới, đa số là character thôi. Vẫn sử dụng nhiều phần model chung với lại Chaos Space Marine. Thì tuy là đa số là cận chiến nhưng vẫn có một và hai cái vài con bắn Predator, Annihilator các kiểu, nhưng mà cái đó thì ít người sử dụng. Nhưng mà có một con đang điển hình là Forfin, là con Demon Engine được sử dụng cho tất cả mọi Chaos Space Marine. Hình như Emperor Children không có nữa, đúng rồi, nó bị mất rồi, nó không có kỹ sư để mà sửa Demon Engine. Thì tụi Demon Engine có nhiều loại, nhưng lúc nãy có nói về Defiler rất là bự, con đó thì ít khi sử dụng, nên mình sẽ nói chính về hai con mà được sử dụng nhiều thôi. Đó là Morphine và Molofin, là hai con chó của Chaos Space Marine. Thì trong bên War Eater thì mình chia ra hai con Morphine với Molofin, thật ra nó chỉ là hai loại. Morphine là loại bắn, Molofin là loại chém.
Thì nếu mà có hỗ trợ về bắn thì đa số sẽ được hỗ trợ bởi phổ phim. Cũng có Lotus Gold nữa, nhưng mà Lotus Gold thì nó Titan nó chơi vui hơn, là nó thiên về casual hơn là competitive. Thì nghĩa là mặc dù thì em nghĩ cũng có thể là giúp bọn mấy anh em là ngại vấn đề chỉ chơi melee thôi, sợ là mình chỉ một màu. Thật ra không, nó chỉ một cái faction có những cái độ đa dạng nhất định chứ không phải là một màu, nó vẫn có thể bắn nếu cần. Yeah. Tiếp theo là về mặt đó là một faction elite, kiểu như là một số anh em có thể là chỉ muốn mua một hai mua đồ thôi cho nó dễ mua, kiểu người già sức khỏe yếu đứng mua lâu khó. Một số anh em lại như em đi, em sợ chết, em chơi tàn ho không, một vài muốn một hai mua đồ đâu không quan tâm, bắn tiếp đi. Thì anh nghĩ là Warrior nó thiên về hướng nào hơn? Nó sẽ thiên về elite. Một đích mà chơi competitive á thì khá là ít unit nó thường gặp một vấn đề là làm nhiệm vụ. Nhất là trước cái bạn trước đó thì mình có chơi Angron nữa, thì sẽ mất rất nhiều điểm vô Angron, tại cục nó cũng gần 400 điểm hoặc là dưới 400. Bây giờ lên 450 luôn rồi. Thì nó khá elite, nhưng mà hiện tại bây giờ nó giảm hơn một xíu, nhưng mà nó vẫn không có thể nào mà gọi là kho. Thật ra vẫn có một cái list ho là bạn chơi 180 jackal gì đó, nhưng mà nó cũng là meme thôi chứ là một chứ không có ai dùng cái đó, nên là list Space Marine thì nó vẫn là cái dạng elite. Với lại chơi đã gọi là chơi Warrior mà đâm vô jackal chơi thì ông đó cũng kiểu hơi yếu, hơi kỳ. Về đó là về mặt số lượng mua đồ, còn về mặt loại quân sẽ xuất hiện trên bàn đi thì một số anh em sẽ thích là quân sẽ là lính đi bộ để có cái độ cơ động cũng như là có cái độ dàn trải trên bàn. Một số anh em cũng sẽ thích những cái mô đồ mà có cái số lượng phòng thủ cao, tê cao, như là những cái chiếc xe cộ vehicle monster. Thì anh nghĩ là Warrior là một cái phát mà khi mà trên bàn thì anh em sẽ có thể nghĩ là nó hướng về phía bên nào. Nó ở giữa đó, nó giống như Space Marine khác, thì nó có tê cao có, tê thấp có, tê vừa có, nó khá là đa dạng. Tuy là có meta thì thường sẽ chơi infantry nhiều hơn, nhất là những giải bên châu Âu. Cái đó thì advanced hơn, tại vì nó chuyên sâu hơn, thì nó là tờ răng họ rất là nhiều và rất là lục củng. Nó dày, nó cũng không hẳn dày, nhưng mà nó tường này cắt tường này, nó 50 cắt tường thì cái khả năng kỹ năng mà đi xuyên tường rất là quan trọng. Thì những cái con cấp cao thường không có kỹ năng đó, hoặc là phải bỏ một cái giá trị nhất định như là CP hay là Enhancement để mà làm được cái việc đó. Nên là đa số list Warrior mà ở dạng competitive thì nó sẽ chơi bộ binh nhiều hơn, điển hình là E3. Tiếp theo nữa là một trận đấu, mình là một trận đấu có giới hạn về thời gian, cụ thể là một trận đấu sẽ xảy ra trong vòng 5 round. Thì em thấy á, một số faction sẽ thiên về hướng đánh chủ động, đánh trong round 1, round 2, round 3 chiếm lấy lợi thế lớn trước. Nhưng mà cũng có một số faction đánh lại những cái round sau 3, 4, 5, kiểu mình chỉ bào tại vì đối phương dần rồi sau đó mình sẽ lấy lại cái thế trận của mình ở những round sau. Thì anh nghĩ Warrior nó rơi vô trường hợp nào trong hai cái đó? Với các bạn mà hay mới chơi thì nó sẽ rơi vào trường hợp một là nó sẽ lấy lợi thế cả đầu khá là cao. Mình thì thấy Warrior nếu mà chơi dạng competitive thì nó sẽ ở giữa, cũng không có phải là cuối game mạnh hay đầu game mạnh. Tại vì tên một của bạn nếu mà chơi lý thuyết là bạn là quân melee không thì bạn rất là nhanh nữa, thì sẽ set up hết, coi như là cái lối chơi nó sẽ thiên về control map, đứng những quân ở đây để cho địch không có tiến lại gần những cái khu vực này, hoặc nếu như tiến lại gần thì phải trả giá rất là lớn. Nên là cái lối chơi của nó thường ít khi mà tên một lao vô rồi lấy lợi thế đầu. Nhưng nếu bạn tin vào khôn phù hộ thì bạn vẫn có thể lao lên hết. Nếu bạn sống hết thì bạn chặt lại thôi, nó cũng không quá phức tạp. Thật ra nếu mà bạn chơi theo cách mà khôn đã mặc định bạn chơi thì nó cũng không khó đâu, nó cũng chơi được đấy, cũng sẽ có một cái sự thành công nhất định. Đương nhiên là ở mức độ cao thì nó sẽ không có dễ như vậy, nhưng mà các bạn chơi mà tập chơi những cái lối chơi như vậy nó cũng không phải là quá sai đâu. Để làm quen với chơi cơ chế rồi chơi để các bạn biết là bạn nhận được cái đam đó không thì cũng được, cảm giác như thế nào, bị bắn như thế nào. Ai cũng thấy bị ăn về phát đạn vô đầu rồi đường né sợ, bắt đầu mới sợ đạn. Thì đó là về tổng quan lối chơi để anh em có thể hình dung được cách Warrior vận hành như thế nào. Thì
muốn đi sâu hơn thì bọn mình cũng muốn giới thiệu trước với anh em về Amiru, tại vì theo bọn mình Amiru là đại diện cho các một cái Ami sẽ vận hành. Thì mình sẽ nói qua về Amiru, sẽ nói sơ qua về Amiru để anh em có thể hình dung được. Thì Amiru của Khon hay của Werther là Blessing of Khon. Nhưng hay nói sơ về cái Amiru này được không anh? Em nói Khôn cũng đúng, tại vì bây giờ đâu còn Liên Minh nữa. Liên Minh cũng mất rồi, coi như cái này là Khôn Codex luôn rồi, mặc dù mang tiếng là vô ý tờ. Thì Blessing of Khôn là mình gọi vui là tài xỉu, nhưng mà nó là một cái phương thức mua sự ban phép của Khôn. Thì mọi người sẽ đổi 8 viên, tại 8 là con số ưa thích của Khôn. Thì trong 8 viên đó mỗi lần bạn nổ bạn sẽ lấy ra những cặp, thì cặp càng cao thì nó sẽ càng mua được những bắp cao hơn. Ví dụ như hai con một thì bạn chỉ mua được có một lựa chọn là Reroll Advance và Reroll chạc, không quá mạnh nhưng cũng không quá yếu. Nhưng mà nếu bạn roll được 2 con 6 thì toàn quân của bạn được Devast Full với lại Infantry, nên là cũng một cái sự bóp khá là mạnh. Thì cái chuyện đó nó thiết kế để mà tất cả mọi người đều mua được hai cái basic. Hai cái basic là gì? Cái này bạn phải nhớ là 2 con 1, 2 con 2. Cái đó đa số thường gần xảy ra được. Thì cái 2 con 1 là Reroll Advance chạc. Còn cái con 2 con 2 là bạn được buy in 6. Thì anh nghĩ chắc nói gì cái Reroll chạc trước đi ha. Thì cho một cái faction mà như mình nói là nó thiên về đánh cận chiến hơn. Cái việc Reroll chạc, cái chạc là cái phay để giúp bạn đưa vào melee. Thì cái việc bảo đảm là anh sẽ vào được cận chiến là một cái khả năng rất là tốt. Bình thường cái này nó sẽ được tương tự như là một CP. Bạn sẽ giữ được CP để mà không cần phải lo về chuyện Reroll chạc. Nhưng lâu lâu bạn sẽ ăn gian được xíu, như là thay vì mình nếu mình không làm vậy thì mình phải tốn 2 CP nếu mà mình có ability gì đó free. Thật ra không có đâu, nhưng mà nó sẽ tạo những trường hợp bạn được reroll nhiều, nó sẽ lời một xíu. Nhưng mà đa số thì nó sẽ là reroll một lần, ít khi mà bạn fail trong cái ngưỡng mà bạn fail nhiều. Nhưng mà nếu mà đánh từ đầu đến cận chiến thì mình đã set up cho cái việc mình chạc gần với có thể rồi, nên là nó sẽ không có khó khăn lắm. Nhưng cái thứ hai, cái quan trọng nhất là Reroll Advance. Reroll Advance cũng khá là quan trọng, tại vì là ít khi mà bạn sử dụng CP cho cái việc đó. Nhưng mà cái sự Reroll Advance này nó sẽ rất là lời, tất cả mọi unit đều sẽ muốn Reroll Advance. Một cái trường hợp đơn giản là trong kênh 1, đa số tất cả player sẽ mua cái Reroll Advance đó. Để chi? Để mình nói là tên 1 là tên setup, bạn không có đánh, bạn không có bắn, bạn chả muốn làm hết. Bạn chỉ đứng lên những cái góc an toàn để mà chặn đối thủ tiến lên. Vì bạn chơi nó có đánh lối control, bạn sẽ điều khiển cái map này cho tới khi mà ọp lên thì mình sẽ trả đam lại. Còn nếu ọp sợ ọp không lên thì thôi, mình vẫn rồi, mình cứ đứng đó. Nên là cái Reroll Advance rất là quan trọng. Tiếp theo là cái Buy-in and Control 6. Thì cái này em nghĩ nó thiên về hướng là control đối phương nhiều hơn, đúng không? Như là một khi mình đã gây sát thương rồi, thứ nhất là nó giúp mình ví dụ như đông mua đồ đi, cái chuyện Buy-in 6 thì giúp mình có thể tiếp cận dễ hơn. Còn cái việc thì Advance hơn thì nó cũng số cái tip mà em có thể chia sẻ. Thì nó combo khá là mạnh với lại cái chuyện Reroll Advance, Reroll chạc. Tại thứ nhất là bạn không cần thường chơi melee phải không cần phải chạc xa, không muốn chạc xa. Nhưng mà lỡ như bạn roll hột thì bạn sẽ vẫn có cái sự hỗ trợ của Reroll Advance đó. Thì từ cái đó bạn chắc chắn vô được. Nhưng mà có những khi mình roll mình là chạc cho những công cần nhất á, mình không có muốn, đó phải là đối tượng lý tưởng. Như là thường quân quan trọng sẽ đứng sau những cái quân rác nên che cover đó. Nên là cái chuyện mà nó combo chung á với lại cái Buy-in 6 ở chỗ là khi mà bạn chạc rồi bạn có thể ăn gian thêm một xíu, nói ăn gian là vẫn là luôn, bạn đi thêm 6 in nữa để bạn kéo quân bạn vô được những cái mục tiêu mà bạn muốn vô. Tuy nhiên là nó sẽ yêu cầu cái này yêu cầu kỹ năng cao hơn nhiều, tại vì là cái khúc mà buy-in với console ở đây là cái skill lớn khi mà bạn chơi melee army. Nó có rất nhiều cái giới hạn, như bạn phải vô unit gần nhất rồi bạn sẽ bị đánh lại, thì bạn phải tính sao là như thế nào, dạng như thế nào là hợp lý, bạn mua model như thế nào hợp lý. Thì cái này là cái nghệ thuật chơi của cái game, nhưng mà cũng rất là quan trọng với các bạn. Thì cái chuyện buy-in 6 đó sẽ làm cho rất nhiều thứ ảo diệu xảy ra, người ta gọi là mình phải múa melee.
nhưng mà đơn giản là nó sẽ hỗ trợ các player đánh dễ hơn, không có sợ mà chạc vô cái là thường chỉ được đánh 2 hàng. Thì nếu mà chỉ có 3 anh thôi, bạn chạc thấp quá bạn không được đánh hết. Thì đơn giản là cái 3 anh 6 đó cho bạn đánh hết toàn quân của bạn, toàn model của bạn một cách khá là đơn giản. Nên là nó hỗ trợ new player rất là nhiều. Thì cái đầu cái book em nghĩ là hỗ trợ new player trong cái việc là bảo đảm là cái nó không có cái gọi là cái fail, giống như cái fail safe vậy cho khi mình chơi. Còn đối với những cái người chơi có kinh nghiệm rồi thì cái việc bay 6 và control delay 6 này sẽ tạo ra những cái tình huống họ có thể lợi dụng rất là hay, rất ảo. Yeah. Cái bước thứ ba mà gọi là bước trung bình khó để lấy đi thì là Final Death. Quên đi, đừng nhìn tới cái này. Nó không, thật ra nó quên đi cũng không đúng, nó cũng ok thôi, không có gì, nhưng mà Final Death là 4 cộng. Tức là khi bạn chết, trước khi bạn chết bạn được đứng dậy đánh một lần cuối trước khi bạn chết. Thì trả đòn nó là một cái cũng an toàn, với lại khiến đối thủ suy nghĩ là nếu mà mình đánh con này là mình bị trả đam, thì nó cũng ok thôi. Nhưng mà cái khi bạn lấy cái blessing đó, bạn mất đi những cái blessing còn lại. Ý là mình chỉ có 2 lựa chọn, nên là nó không được quá tuyệt vời. Nó là một cái để nó là dở nhất trong cái 6 cái blessing bạn có thể mua. Anh nghĩ cái vấn đề lớn nhất của nó còn lại là ở cái vấn đề 4 cộng. Nhiều khi mình đã bỏ một bút khác đi bút này mà mình roll sell, cái tự nhiên giống như bạn có bút lùi vậy đó, rất là vớ vẩn. Phải chi là nó chắc chắn auto luôn thì có thể suy nghĩ chút trong auto thì ra rất là mạnh, trong cái kèo lê. Nhưng mà nó 4 cộng nó rất là hên xui may rủi nếu bạn không còn một cái lựa chọn nào khác. Nhưng mà chắc chắn sẽ có, tại vì những cái bút còn lại rất là cao, nên là nó không có cái bạn nên bỏ qua trừ khi bạn không còn lựa chọn nào khác. Thì cái bút tiếp theo là sustain 1. Nói thẳng 2 bốc luôn. 4 cộng là sustain 1, 5 cộng 2 viên 2 cộng 5 là lethal. Nhưng 2 cái bốc này nó cũng cho một cái dễ hơn nữa là bạn có thể triple 301, là nếu mọi cái triple đều có thể mua được sustain, nên sustain thật ra cũng rất là dễ. Cái thứ hai là cái 5 cộng là lethal, thì cái này cần triple 2 cộng, 2 viên 5 hoặc là 3 viên 2 trở lên. Khi mà bạn roll ra những số này bạn có thể mua lethal và sustain. Thì toán đơn giản thôi, bạn nên mua sustain thay vì mua lethal. Trong mọi tình huống đa số là tại vì ví dụ như bạn tất cả đa số một tình huống 36 viên đi cho nó dễ làm toán. Nếu như bạn sustain, bạn đánh ở 4 cộng đi là 4 cộng trúng 18 viên. Nếu mà sustain thì nó giống như là trúng cộng thêm 6 nữa là 24 viên, đúng không? Thì nổ 6 nổ. Còn nếu bạn đánh ở 3 cộng thì sao? Nó cũng 24. Thì nôm na sustain là cộng 1 hit. Đơn giản là vậy, nó không có quá phức tạp. Thì nó cũng mạnh, nó cũng không có quá yếu. Còn với lethal thì nó cũng gần như cộng 1 hit. Thì nó ở đây là bạn auto wound. Nhưng mà ở những trường hợp nó chỉ mạnh ở những trường hợp mà bạn wound 5 cộng, 6 cộng. Ở những trường hợp bạn wound 4 cộng thì nó cũng chỉ mạnh hơn xíu. Tại vì thay vì bạn đổ 4 cộng wound, cái win nó auto thành cộng, thì bạn thêm một nửa cái phần win đó, nó cũng không có quá lời. Nhưng mà nó cho một cái tăng đam khi mà bạn mua sustain và lethal chung với nhau. Thì cái game này nó có một cái sự là cấp số nhân, thì 2 cái tăng này, cái này tăng lên và cái kia tăng lên cho cái tăng lên nữa, thì nó sẽ tăng đam của một unit khá là nhiều. Đó là cái 2 cái bốc thường được đi chung. Như anh cũng có nói sơ rồi, nó cũng ảnh hưởng một phần những cái đối tượng mình chuẩn bị nhắm tới. Ví dụ như là em nghĩ một phần cũng như là ví dụ chuẩn bị đánh một cái unit gì đó rất là nhiều model đi, mình sẽ tương tác với rất là nhiều unit giống vậy, thì sustain nó khá là ok trong trường hợp đó. Nói chung nếu bạn không biết gì cũng mua sustain. Sustain là lethal nó C, còn lethal là yêu cầu phải biết về cái biết nhiều hơn, nó yêu cầu cao hơn một xíu thôi, cũng không gì. Nhưng nếu mua được cả hai thì ok. Phải suy nghĩ. Và cái cuối cùng em thấy trong bãi này như là cái khó lấy nhất luôn, đúng không? Là cái The Vast rất là mạnh. Nhưng mà bạn để ý sẽ quân chuẩn là không save được, nó thành mortal wound luôn, đòn chí mạng. Nhưng mà nó có một cái điểm yếu ở đây là người viết codex này rất là kỹ, họ không có cho sự phối hợp giữa anti và Devas. Cái đó là hơi bận. Nhưng mà trong sách này không có, sách này chỉ có anti vehicle. Nhưng mà cái keyword đó ghi rõ ràng luôn là bạn chỉ được Devas với infantry, nên là bạn sẽ không có một cái combo lỗi nào trong cái cuốn sách này. Bạn vẫn phải roll 6 nhưng mà nó vẫn ok thôi.
Ví dụ như bạn roll 6 với những unit in pool 4 như là custody thì cái box này khá là quan trọng, tại vì nó sẽ tăng gần như 50% sát thương. Thay vì là ọp xây được một nửa không, vì những viên này ọp không được xây nữa, nên nó tăng cũng khá là, nói 50 thì hơi nhiều nhưng mà cũng cỡ đó, nó tăng khá là nhiều. Nói chung là game vẫn là game roll dice, mình cản đối phương roll dice được là mình đã lợi thế rồi đúng không? Không cho ọp xây nữa. Đây là cái sự lựa chọn nếu như bạn có thể mua được từ giữa Lethal và Devastator. Thường hai cái này là hai cái lựa chọn bạn sẽ chọn. Bạn sẽ mua sustain nhiều hơn. Rồi với lại thêm một cái nữa là 2 viên 6 hoặc là 3 viên 4 cộng. Đây cũng là cái điều mà mọi người cần phải để ý. Có nghĩa là khi bạn roll 8 viên, bạn roll 2 viên 6 là có thể mua tất cả. Vậy là cái dễ nhớ nhất. Nếu bạn roll 3 viên 4 thì bạn vẫn có thể mua tất cả, không cần phải mở sách tra nhớ rồi coi là bây giờ lấy được cái gì. Rồi sau đó đi xuống, coi như là có 6 box, hồi xưa nó 8 box thì nó hơi khó nhớ, nhưng mà giờ chỉ còn 6 box thôi. Là 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nếu bạn không nhớ được hết 6 cái thì cái đó cũng khá dễ, tại vì cốt chơi nhiều cũng khó nhớ. Nhưng mà cứ nhớ là 2 viên 6 mua được tất cả, 3 viên 4 mua được tất cả. Mà nếu bạn không bao giờ muốn mua Devastator thì bạn cứ đi xuống là 2 viên 5 mua được những cái còn lại, 3 viên 2 mua được những cái còn lại. Đó là mọi thứ còn lại dễ nhớ lắm. Đó thì em thấy đây là một cái Amiru mà nó không chỉ có tính chất fluffy, là vừa có một chút gọi là lo trong này, kiểu cái Sinopcon cái bánh cầu bánh phước cái kiểu, mà nó cũng có một AB khá là mạnh và đa dụng. Thì tùy tình huống mình có thể chọn một cái bước để phù hợp với cái nhu cầu của mình. Phải tính trước trong rau đó. Em thấy nó có kiểu một cái gọi là thể hiện cái kỹ năng của người chơi rất là nhiều ở cái Amiru này. Đúng rồi. Thì nó sẽ dành cho những cái bạn mà thích là mình hiểu sâu về game, mình có thể nhận định được tình huống tốt thì mình chọn nó. Nếu mà newbie thường mình sẽ luôn khuyên newbie là cứ mua sustain, rồi còn lại thì cứ Lethal hoặc là Devastator. Nhưng mà thật ra ở level cao hơn, hai cái dễ mua nhất thường là hai cái mình dùng nhiều nhất, tại vì hai cái đó rất là đa dụng. Cái reroll advance rất là mạnh, còn reroll chạc thì làm cho mình an toàn hơn, tại mình rất là sợ chạc hụt nó. Chạc 5 mà hụt nó mệt lắm, mà lúc đó mình ít CP nữa thì nó sẽ tạo cái mức độ an toàn cho những cái game của mình, những cái game plan của mình. Nên là mặc dù hai cái dễ nhất là có thể nói là hai cái yếu nhất, tại nó không tăng đam, nhưng hai cái dễ nhất đó là những cái mà nó sẽ có kỹ năng và sẽ áp dụng kỹ năng nhiều hơn. Còn những cái trên thì nó chỉ đơn giản là roll mạnh hơn vậy thôi. Thì đó là sơ lược về Amiru của Warrior, để các bạn có thể hình dung được cái cách hơi phức tạp. Nhưng mà chơi 1-2 lần là nhớ hết. Nó giống như là nghe thì dài dòng nhưng mà tới lúc chơi thì cũng nhớ phải làm gì, kiểu roll 8 viên là tự mua gì cũng nhớ hết. Thì anh em có thể đã hình dung một chút về cách chơi của Warrior rồi. Thì phần tiếp theo muốn tới là phần hướng dẫn sưu tầm, để anh em có thể biết nên mua gì trên cái hành trình bắt đầu chơi Nguyên này. Thì bình thường bọn mình luôn khuyến khích anh em là nếu các em bắt đầu, các em nên mua các anh em nên mua những cái combo box. Những cái box này thứ nhất nó đa dạng unit, và thứ hai là thường giá trị nó sẽ tốt hơn là anh em mua lẻ. Thì hiện tại có 3 box trên thị trường mà các anh em có thể mua được. Thứ nhất là Battleford mới ra gần đây theo với codex mới rồi, nhớ vậy. Cái thứ hai là Combat Patrol cũ, tại vì hiện tại cái này vẫn còn các anh em có thể mua được. Và cuối cùng là có Combat Patrol mới. Thì về Combat Patrol cũ trước đi, về Battleford trước đi. Về cái box lớn thì nó dễ khui. Battleford của Warrior sẽ bao gồm 9 A-Bound, 20 Jackal và một Slaughterbound, một con character mới của Warrior. Thì anh Danh đánh giá sao về những unit có trong cái hộp này? Tất cả unit này đều là những unit bạn sẽ xài. A-Bound nó thay đổi giữa Exalted A-Bound và A-Bound thường, và ở Việt Nam anh em mình cũng khá là đơn giản, không có ai mà quá gắt what you see, what you get. Nên là con đó không bạn mua một unit, nhưng thật ra là bạn mua 2 unit đẹp 5 sao để cũng được. Nên khi mà bạn sử dụng thì cứ nói là con này là con này, hoặc là con kia như chơi game bắt đầu. Nên là cái unit A-Bound rất là lợi, và bạn tới 9 con. Có nhiều lúc chơi tới gần 18, 27 con, chơi rất là nhiều A-Bound có khi, nhưng mà có những lúc mà cũng chơi cũng 15 con. Nên là 9 con khá là đẹp. Một con Slaughterbound model mới hoàn toàn,
không có quá mạnh nhưng không quá yếu. Nó là một cái unit chuẩn. Nếu bạn dư điểm thì bạn nhét vô tại 85 điểm và nó đánh khá là down. Còn 20 Jackal cũng là unit bạn sẽ xài, nhưng nó sẽ nói trước luôn, nó là một khá là sự thất vọng cho cái box này, tại vì box nào cũng có Jackal nên là hơi mệt. Giết 10 con để bắt đầu thì phải chăng 10 con, list bạn sẽ chỉ cần 10-20 con, không cần nhiều Jackal hết. Nếu mà bạn chơi 30 là hơi bị nhiều quá rồi, bạn nên chơi như thế. 20 con khá là đẹp, 10 con là đủ rồi. Nếu mà tại vì nó có cái luật là sticky thì nó sẽ hỗ trợ cho bạn rất là nhiều trong cái việc mà giữ objective và làm action. Nó cũng là battle line, nó mất battle line nhưng mà cái battle line không quan trọng trong cái mùa mới bây giờ mùa mới. Nhưng mà nó được cái infantry mà nó được đi 7 thay vì đi 6 như hồi trước, nên là cũng một unit khá là ổn. Chơi 2 cũng được. Mình thường sẽ chơi 2. Em nghĩ đó, anh nhớ không nhầm đó, unit rẻ nhất trong cuốn codex đúng không? 65. Sao được? Không, thì mấy con đi mình thì chắc có con MOI rẻ hơn. MOI rẻ hơn cái MOI 60. Dạ. Tiệm cận rồi cho 10 cái body thì giá nó là quá ngon rồi, đúng rồi. Nó được lên top 4 rồi. Nói chung là nó cũng không đánh không mạnh, nó chả gì, nó đi 65 điểm rồi, nhưng mà nó được cái rule rất là quan trọng là skill. Thì với một cái hộp như vậy thì anh Danh nghĩ em một người mới đi, em có nên mua, em có nhiều tài chính thì ổn định, dư giả đủ đỉnh đi, em bắt đầu chơi Wii, em có thể mua 2 hoặc là mua 3 cái hộp này không, hay là chỉ có thể mua 1 thôi? Mua một thôi, tại vì nó chính đây mà nó lời cái đó, và mấy cái còn lại nếu bán được là lời rồi, nên là tìm cách mua được cái hộp đó để mua lấy cái e-bao. Không nên mua quá nhiều. Nếu mà sau này ổn định hơn thì có thể mua 2 hộp. Nó không quá cần thiết đâu, tại vì chính e-bao cũng là đủ chơi rồi. Nhưng mà nếu mà chơi list chuyên hơn có thể mua 2 hộp cũng được, nhưng mà anh khuyên là 1 thôi, tại hộp đó là đủ chơi rồi. Chứ không là nếu mua như vậy, nếu mà mua kiểu đó thì cái nhà em toàn Jackal. Giờ anh cũng gần 60 năm, thì như gần 80 Jackal, quá nhiều Jackal, không bao giờ dùng hết được, mà giờ bắt ra chơi Dim list full Jackal thì thôi. Không nghĩ là nó đứng ở đó ráp nó cũng mệt nữa. Thì đó là gì hộp có được con, mà cái hộp này thì cũng một khoảng thời gian thôi, chắc đâu đó khoảng 1-2 tháng nữa là chắc không thể mua được nữa rồi. Nên là mua 1 là đẹp. Thì tiếp theo là hộp Combat Patrol. Thì Combat Patrol là một trong những cái hộp mà G Đức sản sinh ra để giúp cho anh em người mới có thể bắt đầu với trò chơi. Thì hiện tại do là sắp mới ra, thành ra đang có 2 loại Combat Patrol trên thị trường là cũ và mới. Thì bọn mình sẽ giới thiệu qua cả 2 cái hộp này. Thứ nhất là Combat Patrol cũ đi. Hộp này em thấy là bao gồm là Warrior Law on Juggernaut. Con bự cưỡi heo hay gọi là lo cưỡi heo. Vẫn là 10 con Jackal và 20 con Berserker. Thì anh Danh đánh giá sao về những gì có trong hộp này? Mình đi qua hộp thứ 2 luôn đi, em nói hộp thứ 2. Hộp thứ 2 thẳng luôn, nó cũng giống nhau để so sánh dễ hơn rồi, ok luôn. Thì ở Combat Patrol thứ 2 sẽ bao gồm là một Demon Priest, đúng rồi, một Master of Execution hay còn gọi là MOE, 10 con Berserker và cũng 10 Jackal luôn. Thì ở đây có đồng quan điểm là Jackal và Bơ rất là phê, không cần Jackal, đã 20 con không cần, nên box này nó không được đẹp lắm. Nhưng anh khuyên là nên mua 1 trong 2 thôi, đừng mua cả 2, không nên mua cả 2, tại vì quá nhiều Jackal. Bơ thì nó khá là ổn, một box thì 10 con, tại vì nó không có, anh nghĩ nó chưa có được mạnh lắm, nên là 10 con là cũng chơi rồi. Box kia 20 con, có 20 cũng được, nó không có phải là quá nhất thiết. Nhưng mà cái quan trọng của 2 box này thì box đầu tiên á, box cũ thì có con lộ cưỡi heo, con đó khá là ổn, nó là 2 unit khác nhau, nó là một con name character thì là con Evocatus, không thì nó sẽ chơi cái con lộ on Juggernaut. 2 unit này nó khá là đa dụng và được sử dụng rất là nhiều trong list, nhưng mà cũng chỉ 1 con thôi, không có cần nhiều, nên là box Combat Patrol cũ khá là ổn định. Box Combat Patrol mới cũng ổn, tại sao? Nó có MOE thì rất nhiều người sử dụng, mặc dù nó yếu hơn nhiều nhưng mà nó 60 điểm. Cái số điểm đó thì cái chất lượng đó là ok, wow, ta đồng ý. Mà nó có thể làm action monkey, nó không cần gây đam nữa, chỉ đi vòng vòng nó làm.
tùm lum thứ mình cần đó thôi. Nó là giống như là thư ký sai dặn vậy đó. Nô lệ của Action. Rồi cái thứ hai là Demon Print. Thì Demon Print là một trong những hot nhất trong codec bây giờ, tại vì nó có low knock. Kỹ năng này rất là quan trọng chứ một phát mà rất bị sợ bị bắn. Cái lý là nên các bạn hiểu là low knock là nó trong cái khoảng là 12 là không thể bị target bởi những vũ khí tầm xa, nghĩa là bạn có thể miễn là bạn ngoài bạn đừng đi sau thì Và như vậy nó một trong những cái điểm yếu của Voyager là giữ objective. Bạn đứng lên object là bị bắn nát người luôn. Nhưng con này là bắt phải đứng gần để bắn được nó. Mà khi ta đứng gần để bắn nó thì bạn quá vui, đấu cờ đấu sợ nữa. Nên là nó nó chết thì bạn cũng vui, mà nó không chết bạn cũng vui. Nên là con Demon Print nó rất là quan trọng cho cái codec mới. Thì mình khuyên là mua một trong hai, thì mình khuyên là mua cái con Battle mới. Nhưng mà nếu mà dư dả thì mua cả hai cũng được. Nó chỉ là hơi lố Jackal. là một mới một cũ là đẹp luôn. Một mới một cũ rất là đẹp, nhưng mà lố Jackal 30 bơ thì vẫn sử dụng được. Tại có khi nó được buff hay meta nào nó được giảm điểm thì với lại bạn chơi tới những mùa sau nữa 30 bơ nó quá ổn định, không cần mua thêm cũng chả cần mua ít hơn. Bạn chỉ bị lố nếu mà bạn mua cả 3 bốc. Mua cả 3 bốc là khá là tốt nha. Mình khuyên là nếu đủ thì nên mua 3 bốc, mỗi cái một cái thôi, thì bạn bị lố Jackal, không có lố những cái còn lại, nên khá là ổn. Giả dụ như là em giải quyết được cái vấn đề là cái chắc còn có thể đi chỗ đó, hay là em share được cái đó, hoặc là không tìm cách gì đó tái chế Jackal đi, thì hoặc là em không ngại có Jackal nhiều hơn đi, thì anh nghĩ trong hai hộp này là hộp nào có thể là mua 2 hoặc là mua 3 được. Mua 2 hả? Mua 2 thì chỉ có cái hộp Demon Print. Tại vì thứ nhất là nó ít Jackal, nó ít bơ hơn, bạn không cần 5 bơ. Với lại con lọt nó chỉ chơi một thôi. Con Demon Print cũng chỉ chơi một, nhưng mà nó sẽ thắng được ở chỗ là con MOE. Con MOE thì bạn có thể chơi tới 3, nên khá ổn. Hai con Demon Print thì bạn có thể ráp. Con Demon Print cũng y chang như con lọt đất, nó cũng là một trong hai unit. Một là con có cánh, hai là con không cánh, hai unit khác nhau. Làm những gì khác nhau. Hiện tại thì con không cánh, con đi bộ nó lời hơn, nhưng mà sau này có thể con có cánh được giảm điểm. Nên là bạn có thể mua hai hộp đó lên, ráp một trong hai cũng được. Cả hai là ok. Nhưng mà nếu mình thật ra nãy giờ mình nói Jackal dư, nhưng thật ra mua hết 3 box thì bạn chỉ có 40 con, bạn dư nhớ 20 con, nó không phải là một cái dư quá tệ, nó cũng không phải là một cái mà quá thâm sâu gì sai lầm tài chính. Nó sẽ là một cái sự không vui luôn, chứ không phải là một cái sai lầm tài chính. Những unit còn lại bạn đều sẽ sử dụng và sử dụng khá là nhiều. Thì đó là về những cái hộp combo box mà anh em có thể mua khi mà bắt đầu hành trình sưu tập Uzi. Nhưng mà một khoảng thời gian sau khi sưu tập này rồi thì các anh em sẽ bắt đầu nghĩ hướng tới những cái module lẻ để cải thiện cho cái army của chính mình. Thì ở đây bọn mình sẽ đưa cho các anh em 5 sự lựa chọn mà các anh em có thể hướng tới. Thì ở đây anh Danh có gửi cho em một cái top 5, nhưng mà trước khi gửi top 5 chắc là mình cứ nhanh nhẹ Android lại một lần nữa đi. Thì em nói cũng như những clip trước về Chaos em có nói, thì một người chơi Space Marine nói chung và Chaos player nói riêng thì khi chơi không phải nào không muốn sưu tập con Primax của chính mình được, đó là lãnh đạo bố của mình mà ai cũng muốn mua. Thì về mua đồ thì anh cũng có nói rồi, nó đẹp, nhưng mà về ru có thể đá nhẹ cho một chút xíu, tại sao là trong tải thì nó lại không được, có vẻ là không ổn lắm. Hồi xưa thì nó rẻ hơn và nó sống lại một cách full máu. Đó là hai cái đó thật ra vẫn có thể cho qua được nếu như mà nó vẫn giữ cái rule cũ của nó. Nhưng mà bây giờ thường được Primax có 3 cái box để lựa chọn. 3 cái box đó nó như phế, không có sử dụng được. Có một cái box duy nhất mà có thể sử dụng được là Ignore Attack Modify. Như là khi bạn đánh chỉ đánh stat trục mà không có bị trừ hit hay trừ wound. Kiểu như hơi tùy tình huống luôn, mấy nào cũng dùng. Không bị trừ đam, nhưng mà nó rất là tùy tình huống. Nhưng mà giống như là nè, mình làm vậy nè, bạn coi như người ta ok vậy thì mình không có làm những trò đó. Nó không có phải là họ không mất gì hết, chỉ là mình được hưởng cái đó thôi. Nó không có quá ổn, mà nó chỉ là cho đòn đánh nữa, chứ không phải là unit này không bị ảnh hưởng. Giống như là đép gạt trừ C mình vẫn bị ảnh hưởng, nó chỉ ảnh hưởng tới những cái weapon mình đánh thôi. Nên là nó rất là hạn chế cái mục sử dụng. Và nó không còn như hồi xưa là có cái aura combo kẹp khá là mạnh, ai cũng muốn cái đó. Cái thứ hai
Reroll nhất cũng mạnh, ai cũng biết đó. Cái thứ ba thì mình không nhớ, nhưng mà ý là có cái đấy thì chọn một trong hai rồi, mất tiêu rồi. không thì cái thứ ba là còn một attack nữa cho model cũng ok hết. Nói chung là cả ba buff đều mạnh, tự nhiên giờ mất hết ba buff còn để thành ba buff xàm xàm ba buff xàm xàm với một cái khác dùng được, nhưng mà tùy trường hợp, nên là Angron bạn nên cho ảnh về luôn. Nhưng mà nếu muốn mua thì khá ổn, vẫn là một highlight của Faction. và trong cái Battlefront năm ngoái nếu bạn còn tìm được thì box đó khá là ngon, nó có Angron với 9 A-Bao hay 12 A-Bao. Box đó anh em mua xong mỗi lần A-Bao luôn á, nên là hơi bị nhiều A-Bao, nhưng mà box đó là khá là ổn nếu mà kiếm được cái box đó, relic. Nhưng mà Angron thì không phải là quá quan trọng. Đó là hạng minh danh thôi, nhưng mà quay trở về top 5 thì top 5 anh Danh đưa em mà không biết là nó có theo thứ tự được không, hay là anh Danh đánh giá là thằng này là nó ngang hết? Có thứ tự, Demon Ring là quan trọng nhất, nhưng mà bạn đã có Demon Ring trong box rồi. Thì em nghĩ là đi từ dưới lên đi ha, từ dưới lên đi. Thì đầu tiên là A-Bao. Thì em có hay nói gì em cái mô đồ này được không? Cái unit này không? A-Bao là cũng nói về Exalted A-Bao luôn. Model này xưa giờ từ bản 9 đến bây giờ dùng rất là nhiều, và bây giờ nó cũng mạnh lên. Mà unit này á rất là chuẩn. Hiện tại là con A-Bao nó mạnh hơn con Exalted. Hồi xưa thì người ta dùng Exalted nhiều hơn tại nó strength cao, nhưng mà bây giờ là nó không còn strength cao nữa, hai con đánh như nhau. Nhưng mà được một cái là tụi nó strength 8, AP2 đang 2. Thì nhưng mà con Exalted A-Bao thì nó có anti-vehicle như AP3. Nhưng mà hai tụi này đánh khá là chuẩn, nó chỉ chênh nhau ở điểm một xíu thôi. Một con thì anti-infantry, một con thì anti-vehicle, và nó đi từ hồi xưa nó đi 9, bây giờ nó đi 10, nên là cái stat của nó rất là ổn để mà đi nhanh, đánh đam cũng to, không phải quá to, và nó có một cái sự thủ nhất định, nó cũng có 5 cọc về full, nên là unit nó không phải là trâu, nhưng mà nó ổn về mọi mặt, nó không quá nó cũng mạnh, nó cũng nhanh, nên là rất nhiều đích sử dụng nó. Và khi mà bạn có nhiều tà răng thì đây là một trong những cái cục melee rất là đáng sợ, vì không ai muốn vô nó cả, và nó muốn tới ai cũng được, nên là cái độ control map của nó rất là bự. Thì nếu mà em mang hai unit này thì chủ yếu là chỉ hướng về mặt đam hả? Nó có hai unit này có làm gì để hỗ trợ Ami với chị không? Con A-Bao bây giờ đang được theo anh là tại vì nó cộng một hit cho tất cả unit xung quanh nó 6 win, khá là chất lượng, và cộng một wound nếu mà unit đó dưới half strength, nên là cộng hit cộng một wound rất là mạnh. Nó chỉ yếu là không dùng được cho vehicle, nghĩa là khi bạn đánh, nếu bạn trong 6 unit này và unit bạn đánh không phải là vehicle hay monster thì bạn được cộng một hit. Thì boss đó cũng khá ổn, tại vì nó muốn cho hai thằng khác nhau, một thằng là boss đánh anti vehicle, một thằng là boss đánh những unit còn lại. Thì thằng anti vehicle cũng có ability cũ là chống fallback và phải test shock khi mà fallback, thì nó cũng ổn thôi, không mà nó không quá mạnh, không có nói chung là nếu mà nó khó kích em nghĩ là nó rất là khó kích, nhưng mà kích được thì rất là ý là không được fallback thì đứng đây đánh tiếp thì khá là mệt cho họ, nhưng mà cũng có thể chạc để giết nó thôi, không có gì quá đặc biệt, nó không có quá trâu. Với lại con tụi Exalted A-Bao mất cái Phenomen cũ của nó, với lại toàn cái Phenomen toàn quân thì chắc không cần phải nói, tại nó chuyện đã quá khứ rồi, cho qua đi. Nhưng mà bây giờ con Exalted A-Bao nó không còn Phenomen nữa, nên hai unit nó khác tương đương với nhau, thì tụi A-Bao nó sẽ lợi hơn. Nhưng mà mình biết chắc chắn là những unit competitive sẽ đều dùng ít nhất 2 unit, có thể là 3 unit luôn. Đó cũng là lý do mà cái hộp Battle Force nó khá là lợi. Mua một cái là gần như là đủ A-Bao để mình có thể sử dụng trong trận đấu của mình. Thì tiếp theo nó sẽ là vị trí thứ tư, sẽ là con Forfin. Thì trong có nhá rồi cũng Lucky Luke và 3 súng Lucky Luke, thì anh đang nói theo gì unit này giúp em? Unit này hồi xưa chỉ là unit ổn rồi, không gì quá mạnh, nhưng mà bây giờ được bóp lên một cái mức độ khá là không thể tưởng tượng được. Unit hot nhất của Codex, không phải unit mạnh nhất nhưng mà unit hot nhất, tại vì nó bắn chuẩn hơn những faction khác. Nó bị cái Ghostly nó bắn 4 cộng thì khá là yếu, đó là cái điểm drawback của nó. Nhưng mà bây giờ nó bắn thì có 2 loại súng, thì sẽ là cái loại súng người ta sử dụng nhiều nhất là viên plasma,
thì plasma nó overcharge sẵn và nó không có bị hazardous thì khá là ổn. Cái thứ hai nó bắn blast 3 cây súng, thì blast ở đây là cộng 1 cho mỗi 5 model, thì nó là 3 cây súng thì nó là cộng 3, nếu như unit nó 5 thì khá là đa số unit đều là 5. Nếu mà unit nó 20 thì là 3 cộng cho 12, 3 cộng 3 nhân 4 thôi là 12, thì có thể bắn khá là nhiều. Và tuy nhiên nó bắn 4 cộng thì không có quá ổn, nhưng mà nó có thêm cái nữa là Rabbit, nó bắn 36 win cũng là rất là dài. Rabbit của nó sẽ là 18, Rabbit 1 thôi, thì nó cộng 1 cũng không có phải quá mạnh. Nhưng cái mạnh của đây của nó là khi nó bắn unit gần nhất trong 18 mình reroll một hit, và cái sự reroll một hit đó nó mạnh hơn cộng một hit, thì thay vì bây giờ nó bị nerf bắn 4 cộng, nhưng mà thật ra là nó bắn như 2 cộng rồi. Và cái súng của nó không có yếu, súng nó là Strength 10 AP3 53, AP cao chỉ bị không có xuyên cái invuln, nhưng mà AP3 53 thì nó có thể nó bắn, nó có blast là coi như là nó vừa bắn họt được mà nó vừa bắn tăng cũng được. Nó khá là Strength 10 bắn gì cũng ổn hết, nó không bắn được mấy con T11, T12, nhưng mà những con còn lại hầu như ít khi nào có unit T10. Những con còn lại thì T10 trở xuống là con này bắn rất là ổn. Thực sự là có một số người chơi hack bắn, ví dụ như mình là người chơi Ahmed, mình nhìn con này mình còn khó hiểu, sao mình nhớ mình mới hack bắn mà ta. Tại vì bắn ghê mình bắn như nhưng mà cái con này rất là quan trọng ở đây là nó là unit bắn trong một army melee. Thì thường trong một army melee của bạn, khi bạn deploy và bạn điều quân thì người ta sẽ không sợ, người ta đứng giữa bạn, người ta đứng giữa object. Thì em có bắn đâu, người ta đứng vậy thôi, chừng nào em tới thì người ta sợ, còn em không tới thì người ta cứ đứng vậy thôi. Thì unit bắn này bắt off phải tôn trọng mình lại, đừng có la deploy láo, như là mình ép off để deploy nút lại, thì cái đó sẽ hỗ trợ cho cái việc control map của mình. Tuy con này là con bắn mà đam nó cũng khá lớn, nhưng mà mình không chơi nó vì đam, mặc dù đam nó lớn thì cũng mạnh. Mình chơi cái đó là nó gây cái sự nó tạo cái sự control map để mà mình dẫn tới việc melee dễ hơn. Nhưng mà này giống như là một cái ván bài tâm lý vậy đó, cái mà tâm lý đối phương nghĩa là ok, bây giờ bạn có thể đứng láo thì tao bắn được bạn, nhưng mà bạn đứng hùng thì bạn mất lợi thế. Bạn là chơi game như mình đi, bạn đừng có chơi game mình tỉ mình một cái cực nữa. Mà việc đối phương mà đã đánh và dùng nó lại để là một phần lợi thế cho mình, thì càng dùng thì mình càng dễ đi lên. Và cái sự đi lên nó rất là quan trọng. Đó là top 4 của chúng ta. Và tiếp theo chúng ta sẽ tới với top 3, Herwood. Thì này là chắc là em sẽ nói sơ một chút đó đi, tại vì ở bên lãnh rồi. Ở không biết thì em không rõ là ở cộng đồng quốc tế như thế nào, thì cảm giác là anh em vẫn còn đang dính vào Berserker nhiều quá, nhưng mà ở cá nhân đại lớp thôi thì bây giờ con này nó đang let it rip tung hoành trong các trận đấu của đại lớp. Thì anh Danh có thể nói sơ về con Herwood này được không? Tưởng tượng như nó con Hellblade đặt lên bàn nó tung đầu như model và nó bay thôi. Thì nó có một cái rule nó vẫn như cũ, nó không có thay đổi từ cái bản cũ, là khi mỗi lần bị đánh hay bị bắn thì bắn lại, bị đánh thì đánh lại, nhưng mà chỉ đánh được unit mà bắn nó hoặc là đánh nó. Cơ bản thì rule cũng không có mạnh lắm, cũng không có gì đặc biệt. Được cái là nó T9 C2 cộng 8 báo, cũng không quá trâu nhưng mà ăn đam được. Trả đam đó thì hồi xưa nó cũng không có mạnh gì lắm, nhưng mà hiện tại bây giờ nó đang có một cái combo khá là mạnh cho cái unit này. Thứ nhất là nó được hưởng cái lợi của CSM, có nghĩa là gì? Cầm hai vũ khí giống nhau thì nó mất cái tinh linh, nhưng mà nó được cộng 2 attack. Thì căn bản nó từ đánh 6 đòn đến lên tới 8 đòn, mà hồi trước nó có 5 đòn thôi, nên là bây giờ nó cộng 1 đòn, căn bản nó cộng 3 đòn, nó cộng 2 vũ khí melee. Thì mình sẽ chọn cái melee của nó là một cái không có một cái là fist, đánh strength 12 AP3 53, AP2 53 khá là ổn. Strength 12 thì hầu như là đánh được mọi thứ. Đam 3 cũng ổn, đánh với elite chỉ có hơi lỏ với tụi đam 4 máu rồi, nhưng cũng không quá lỏ. Còn cái vũ khí thứ hai là đánh như là 10 đòn em, nó tổng là 13 thì ổn, là nó đánh 12 đòn. Nó giống như là bộ unit có strike với sweep, thì cái này vũ khí thứ hai của nó sẽ là tương tự như là sweep,
thì nó sẽ đánh 12 đòn strength 7 AP1 đập 2, cũng khá là ổn. Đánh với hột quét những cái kiểu Marine cũng được, với Marine cũng tại AP1 đập 2, AP2 đập 3 lời hơn, nhưng mà thích thì đánh kiểu nào cũng được. Nó strength 7 cũng cao hơn những cái unit bình thường. Nhưng mà nó gần đây nó đam to hơn xíu, vì thế mỗi lần mà đánh nó thì nó sẽ được đánh lại, thì đam nó khá là ổn, coi như căn bản được đánh 2 lần. Là nó chạc vô, nó đánh, xong rồi người ta đánh nó đánh lại lần nữa, hoặc là người ta chạc nó cũng được nếu nó sống. Nếu mà nó chết thì thôi, không được, không gì xảy ra, chết là hết. Nhưng mà nó có một cái trò gần đây là như lúc nãy mình nói Omni luôn, buy in 6. Thì thường trong melee bạn chạc vô, bạn giết unit hết, bạn console đâu đó, bắt chắc nếu mà bạn đụng như người ta sẽ đánh lại, bạn chắc là không console vô cái unit đó. Nhưng con này nó được một cái lợi là khi bị đánh nó sẽ đánh lại, và cái điều này xảy ra vô tận. Có nghĩa là bạn chỉ đánh với nó một lần thôi, nhưng mà nếu như người ta đánh bạn được đánh lại thì nó sẽ đánh ít nhất 2 lần. Nhưng mà nếu bạn chơi hay và bạn múa đẹp mà có cái buy in 6 đó, còn số 6 đó, là bạn đánh xong bạn buy in 6 vô, bạn đánh chết unit này thì tương đương chạc thì sẽ giết unit đó, sau rồi bạn còn số 6 là chưa gì hết là bạn nó đi 12, nó rất là lợi. Rồi bạn đụng vô người ta đánh lại, bạn không chết, bạn đánh lại tiếp, xong rồi nó unit nó chết, bạn lặp đi lặp lại. Những unit này có thể đi từ nhà chạc vô cái thôi, cái bắt đầu đi hết gần mấy chục unit, và nó đánh mỗi lần nó đi là đánh lại một lần. Mà thường unit melee á, trong game này á, là đồ xài 1-2 lần thôi. Bạn chạc vô người ta, bạn đánh người ta đam to, xong rồi là sẽ bị trả đam, như nó chết bình thường, chuyện bình thường của melee. Nhưng mà khi con này được active 2 lần là đánh được 2 lần thì nó đã lời rồi, bù cái số code đó rồi. Mà khi nó được đánh 3-4 lần coi như nó đánh hơn những unit bình thường một game mình đánh được 1-2 lần thôi, con này đánh đến 3-4 lần nó là quá nhiều đó rồi. Mà khi nó đánh thêm, nó sống được tới đó rồi đánh lần nữa thì có gì vậy. Nhưng mà nó hạn chế ở chỗ là nó 8 máu, nó xây 2 cộng đi nữa. Thường trong melee AB2 đánh đam 2 gì đó nó cũng chết rồi, 4 đòn là nó chết rồi, nên nó cũng không có quá trâu gì hết. Nhưng mà cái gì có cơ hội rồi nó cũng là một vấn đề. Tại vì nếu mà đối phương chưa gặp đi, bị trải nghiệm một lần thì có thể là tùy unit mình sẽ tán được cái đó. Nhưng mà cái hay nhất của em nghĩ là một khi đối phương đã gặp rồi và sợ, họ sẽ phải deploy, họ đẩy unit của họ một cái cách khác đi, thì vô hình chung nó cũng tạo lợi thế cho mình, kiểu cách quá xa hay gì đó. Nói chung là nó gây áp lực cao về khả năng của nó. Nó không cần phải gây đam nhiều, nhưng mà nếu nó gây đam nhiều thì là nó 120 điểm thôi. Nên cái mạnh của nó ở đó là nó không có cần sự đầu tư nhiều, nhưng nếu sơ hở thì nó sẽ là một cái chướng ngại rất là lớn. Ác mộng của lúc bữa giờ một số anh em nghe đâu round 2 là em game tàn cuộc rồi. Thì nó đánh gần 3-4 lần rồi, nó hơi quá rồi. Có trận với hơi tội với em Nam Anh, và cũng thành viên trong lớp thì mình kể chiến tích luôn là game đó mình đánh được 6 lần và hình như giết gần 1000 điểm của em trong một phay. Mình chém đánh 6 lần, xong vehicles, unit infantry gì mất hết, là coi như là ở nguyên cái góc bàn đó bị một con heo rút dọn. Còn lần thứ hai mình đánh hay nhất là đánh với lại một bạn đép gà, mình chạc vô ở giữa, là ở giữa bàn luôn, mà sau cái phay đó mình đi xong mình đi thẳng tới objective của nhà luôn. Là mình đánh cũng chỉ có 3-4 lần thôi, nhưng mà đi gần mấy chục inch đi thẳng vô nhà người ta luôn, cái lần giết cái object nhà người ta luôn. Nó cũng OC3 nên là cũng một cái khá là cạnh tranh được. Mà trên hộp người ta để unit rẻ, unit rác gì đó, tắt vô đánh mấy chục đòn xong chết luôn. Nhỏ như có vỏ, mô hình cũng nhỏ xíu rồi, mô hình ngay đây có nhỏ xíu rồi, và cực kỳ lực. Thì đó là top 3 Beyblade Hellbrute. Tiếp theo top 2 là Khan. Thì nãy giờ toàn là unit nhỏ mà đây là con character đầu tiên có mặt trong list, thì tại sao nó lại có mặt ở vị trí thứ hai? Nó 85 điểm rất là rẻ, nhưng nó đánh khá là, nó đánh 8 đòn, nếu mà Burwo Van là 9 đòn. Nó list thì nó được trừ một cộng một reroll hit roll 1 và reroll wound roll 1. Thì thường con này đánh 2 cộng, reroll 1 như reroll hit khá là ổn, mà nó sẽ tăng cái độ 6 cộng sustain hay vehicle của bạn.
Cái thứ hai nó là strength 7, cũng strength cao, đánh địa lý khá là ổn. Nếu mà trong Burbo 3 này strength 9 thì đánh hầu như được tất cả vehicle, nhất là những con nai cũng sắp đây. Nhưng mà cái mạnh nhất của nó là nó AP2 53 9 độ chạc vô là nó 8 độ chạc vô, nó Burbo 3 9 độ 2 cộng trúng, rồi có thể win 4 cộng cũng được đi, thì nó được reroll 1 nữa. Thì có nhiều trường hợp bạn sẽ thấy như này, nó sẽ đi chung với 10 con Berserker, tại vì bây giờ Berserker phải chơi 10 thì 10 con đó là cái nó gọi là đội cổ vũ. Thường vô đánh nó đánh kháng đánh xong rồi unit nó chết rồi 10 con kia đứng im nhìn không làm gì, với kháng vô cái thường thì nên kháng nó quá mạnh. Với cái chỉ số điểm của nó thì hơi tiếc là GWF phải chơi 10 Berserker thì unit nó hơi khá lỏ xíu, nhưng mà được cái là nó được thêm 10 thằng này là bình máu của nó chứ không có một cái gì đặc biệt hết. Và thêm nó có được cái rule mới hồi xưa thì nó có fire death cũng khá mạnh, và fire death không phải đổ, nhưng nó chết là nó trả đam lại. Giờ thì nó được 2 cộng sống lại, có lúc thì lời hơn, có lúc thì lỗ hơn. Nói chung là ability cũng khá ổn so với 85 điểm. Em nghĩ cái đặc biệt của nó cũng một phần nó là đam 3. Trong meta hiện tại em thấy thứ nhất là có rất là nhiều Tommy spam, thì đam 3 là một đòn trên cái liễu luôn, mà nó cũng chuẩn với mấy cái vehicle 11, 12 máu 4 đòn là chết. Cái thứ hai là quá nhiều trực đam, rồi cụ thể là quán DA này quá mạnh. Mà DA này được cái là nó 4 máu, nên là 3 đam trừ 1 đam thực ra vẫn lời, nó cũng không có thay đổi gì, tại vì hai viên giết không. Khá là ổn định. Thì đó là Khan, cũng là character ở vị trí top 2. Thì tiếp theo là ở vị trí top 1, em thấy anh dành đã để Demon Prince. Thì em đoán vơ này là vơ đi bộ, không căng. Đúng rồi. Thì vơ này là nó có điểm đặc biệt gì mà lại ở vị trí top 1 à? Thứ nhất là bây giờ chơi rất nhiều faction cần những cái cách mà cần rất nhiều CP. Thì cái đầu tiên là cho CP free, nó hơi mắc, nó 200 điểm, nhưng mà cái CP free nó khá là ổn. Nó so với Marine thì cái chuyện này nó bị quá mắc, nhưng ngược lại nó start nó na ná hơn Root, nhưng mà nó được trâu hơn xíu, 9 máu hay 10, hình như nó 10 máu, tại vì nó là con có cánh. T10 thì T9 gì đó, nói chung là khá là trâu, không phải là dễ mà đánh. Nó có keyword monster nữa nên là anti vehicle không có đụng vô được. Nhưng thêm một cái nữa là nó có lone off, thì nó sẽ cho faction này control những cái điểm mà mình không thường bình thường không control được. Thì căn bản trên map sẽ có những tờ răng để bạn núp, thì bạn đã control những cái tờ răng đó rồi, bạn đã có cái khu vực điều khiển khá là lớn, nhưng bạn sẽ bị hở những cái khu vực mà có cái lane bắn, không đứng vô đó được, hoặc là phải thí unit thì không ai muốn lắm. Nhưng con Demon này nó bù đắp vô cái điểm yếu đó, là những khu vực bạn không control được mà nó xa họ, bạn vẫn có thể đứng được. Không những nó xa họ, bạn có thể đứng giữa map nữa. Tại vì nếu mà họ để bắn được cái con này phải đi trong 12, mà nếu mà đi trong 12 mà đứng giữa map thì bạn lại cũng vui. Thì ok, trả đam lại. Còn nếu mà họ không commit, họ chỉ cho 1-2 con ra bắn thì có khi nó lại không chết được. Thì nó vẫn đứng khỏe đó, mà nó có thể làm những cái action nếu cần mà không bị mất gì. Tuy nhiên để 200 điểm làm action thì cũng không phải là quá lời gì, nhưng cái việc mà nó có lone off mà nó bù đắp được cái điểm yếu của cái quân này khá là tốt, nên là đó là hầu như mọi người đều phải lên chơi một con. Đó là unit cần có, mà cũng may là nó là trong Combat Patrol mới này. Em thấy cũng rất là đẹp đó, kiểu một unit mà trong hộp khởi đầu nhưng mà ai cũng có thể dùng được. Em nghĩ là cũng là lần đầu tiên thấy lâu mới được trong cái ý tốt như vậy. Với lại em theo nhớ không nhầm thì bản thân cái stack công của nó cũng khá là to so với những Demon Prince và những cuốn sách khác, đúng không? Nó ability thì nó giống nhau hết, chạc có advance. Ability của mọi Demon Prince của mấy cũng na ná nhau. Đam nó cũng ổn, nhưng mà nó cầm enhancement khá là khỏe, tại vì Warrior có nhiều enhancement, cộng một strength, cộng một attack, cộng một đam, nó đến đam 3, nó lên đam 4. Nó là một trong những con hứng thì enhancement tốt nhất, tại vì cái trâu nó sẽ sử dụng được nhiều nữa. Và có cái enhancement chừng 1 đam nữa, cũng làm cho nó trâu hơn nữa. Và cái cuối cùng là nó của Warrior, như đặc biệt ở chỗ là nó mu 10. Con có cánh mu 12 hay 14 gì đó mà không nhớ lắm, tại con cánh chưa coi. Nhưng mà căn bản unit của Warrior đi nhanh hơn những unit còn lại của những cái bài khác, nên là con này nó đi 10 nó nhanh hơn nhiều so với sự đi 8 bình thường của những cái phát khác. Thì
đó là top 5 những unit mà bọn mình khuyến khích anh em nên hướng tới khi mà anh em muốn mở rộng về cái phát sinh của mình. Thì ở đây một khi anh em đã bắt đầu mua đồ rồi, các anh em sẽ muốn tập chơi thử hoặc là thử trải nghiệm phát sinh để thử coi nó hợp không trước khi commit. Thì khi đó các anh em có thể hơi bị cháy ngợp, tại vì cái clip 2K cũng rất là nhiều thứ để video. Thì bọn mình đã hỗ trợ anh em bằng cách giới thiệu với anh em một cái clip mẫu do anh Danh đã đề cử, cái clip mẫu 2K cho anh em có thể dùng để đánh thử. Thì với cái list này, thứ nhất đi thì em nghĩ là mình nên nói sơ về cơ chế leader, thì nó rất là quan trọng trong vấn đề cái list có lead rồi các kiểu. Thì leader là một cơ chế của game. Khi mà bạn có một con character thì đôi khi character đã có thể lead được một unit bodyguard, và khi lead với nhau nó thành một unit, tổng hợp lại thành một unit. Thì unit combo đó thường nó có thể kích hoạt ability của nhau, hoặc là đôi khi hai ability của nó lại vô tình hỗ trợ cho nhau và thành một combo rất là mạnh. Thì khi nào build list thường mình sẽ hướng tới leader một unit nào đó hỗ trợ cho character chẳng hạn vậy. Thì với list này anh nhớ là mẫu thì sẽ thấy trên màn hình. Thì thứ nhất đi, em thấy anh Danh đã sử dụng detox là Berserker qua bên. Tại sao lại sử dụng detox này? Đây là detox dễ chơi nhất, nhưng đây cũng là detox mạnh nhất theo anh thấy. Thứ nhất là những cái khác có nhiều chiêu trò hơn, đi xuyên tường, có detox cho vehicle, có detox cho jackal thì là miên, mình không nói tới detox đó. Có detox cho demon, theo một thì đó là một cái hướng khác anh có thể collect. Nhưng cái đó sẽ nói sau về demon. Trước mắt là Bobo Band. Tại sao chọn Bobo Band? Nó rất là đơn giản. Nó game một dòng duy nhất là chạc cộng 2 strength cộng 1 attack, rất là đơn giản. Nhưng cái cộng 2 strength đó lại là một cái ngưỡng rất là mạnh. A-Bound bình thường là anti-infantry, strength 8 cũng cao, chạc vô strength 10 thì hầu như không cần cái sự anti-vehicle nữa, và nó strength 4 cộng luôn rồi, tự khắc đó 4 cộng luôn cũng mua, nên là strength 10 là đánh ở nhiều vehicle rất là mạnh. Demon Prince hình như là nó strength 10 đến strength 11 gì đó, thì nó cộng 2 strength lên strength 12 thành anti tất cả, nó không sợ gì nữa. Những cái con như Hellbrute này strength 12 đánh top 12 thì cũng khá là ổn, 4 cộng, nhưng mà bây giờ nó đến lên strength 14 thì nó lại là một cái ngưỡng rất là đẹp. Nó đánh ra top 7 thì win 2 cộng đó, mà top 7 thì khá là nhiều elite, mà nó đánh trên 12 thì nó cũng win 3 cộng. Nói chung là cái chuyện cộng 2 strength đó là quá ổn rồi. Berserker hơi yếu ở chỗ nó strength 4, nhưng mà chạc vô thành strength 6, strength 6 thì bây giờ đánh lại hết elite luôn. Con khản với mộ que đánh strength 7 lên strength 9. Nói chung là cái ngưỡng strength cộng 2 strength đó nó là một giống như cộng 1 win luôn, hầu như là cộng 1 win hết. Còn cái thứ hai là cộng 1 attack, quá đẹp. Model Berserker đánh 5 đòn, đánh 4 đòn, chạc vô đánh 5 đòn, unit 10 con, bỏ 2 con đặc biệt đi là 8 x 5, 40 đòn, đổ đai thảm, quá thoải mái. Nhiều khi câu cái đầu đối phương đổ con 40 cục đai đó cũng phải chết chứ sao. AB1 M1 thì không mạnh lắm, nhưng mà 40 viên thì khá là đã, không chột cũng què. Giờ cái đó là cái WO rất là đơn giản nhưng cũng rất là mạnh. Tuần đầu tiên, cái này nói về competitive hơn xíu. Tuần đầu tiên thì cái phát này, cái detachment này là một trong detachment yếu nhất của Ether. Nhưng tuần vừa rồi là tuần thứ 3 của cái codex này thì cái detachment này trở thành cái detachment trội nhất với phần khả năng thắng với hình như 56% win rate. Em nghĩ một phần của việc mà tuần đầu tiên nó chưa tốt là mọi người còn đang đánh những cái list cũ á, hoặc là chạy cối đem ăn roll rồi các kiểu còn cố chấp. Sau này thì mọi người sẽ ổn định cái list lại gần. Đúng rồi, và cái detachment này Berserker Warman nó là detachment index, nó rất là đơn giản nhưng nó cũng có thêm những cái CB, những cái stratagem dùng khá là ổn cho unit, cho những cái unit trong detachment này. Thứ nhất là 2 cái stratagem dành riêng cho Berserker. Thì Berserker có một ability khá là mạnh, đó là Bloodshot. Khi bị bắn chết một model hay chết nhiều model sẽ đổ D6 để 1. Nhưng mà cái detachment này á thì nó có cái CB, thay vì Bloodshot D6, Bloodshot thẳng 8 thì nó rất là mạnh. Đối thủ sẽ phải đứng xa hơn và sẽ phải kỹ hơn khi mà đánh với unit này. Mà khi unit này control được những cái góc trong tường á, thì nếu mà đối thủ muốn bắn thì phải vô những cái góc khá là gần để bắn. Thì tới lúc đó nó lại tạo ra một cái sự lựa chọn là nếu muốn bắn dưới này là bị nó tông vô,
trong tên đối thủ thì nó cũng vẫn được đánh trước. Nó chỉ không được cái bonus chạc, nhưng mà ok, không 40 đòn thì 30 đòn cũng què. Bản sắc trong này của tôi thì miễn bản sắc như này tôi là được rồi. Vô combat là mình vui rồi. Cái thứ hai là có advance chạc từ dưới đó. Một trong những cái sự mất mát lớn nhất của Codex là không còn advance chạc. Thì Berserker lại được cái advance chạc mà nó combine với cái sự reroll advance chạc nữa thì nó rất là mạnh, rất là ổn. Đó là cái detachment, hai cái stratagem mạnh của Berserker. Còn những stratagem còn lại vẫn sử dụng được khá là ổn thôi. Mua thêm buff hoặc là có cái stratagem mạnh nhất là khi chạc được cộng 1 AB. Thì vấn đề của vua Eater là AB khá là thấp, nó AB1, AB2, cùng lắm AB3. Nhưng mà bây giờ bạn vô melee bạn có thể chém những con lên tới AB4, hoặc là từ AB3 đến AB4 cũng AB2 đến AB3 cũng khá là ổn rồi. Nên là cái buff mà cái detachment này cho rất là đơn giản, rất là friendly cho DB, nhưng nó cũng là một detach khá là mạnh. Nó có tuôn cho mọi thứ luôn, thấy nó có tuôn cho mọi thứ và nó là những cái cần thiết nhất cho một faction melee muốn có. Và cái thứ hai là detachment này xài rất nhiều CP, nên là cái con đầu tiên tôi thấy là Demon Breed. Dạ, thì mình segue vô cái vấn đề luôn là bắt đầu character trước đi. Còn em thấy ở đây Demon Breed mình đã nói nãy giờ đó là một con có trong CP dễ tiếp cận với name mà nó rất mạnh. Thì cho cái list này vị trí của nó sẽ là gì ạ? Hỗ trợ đồng đội hay sao? Thường thường con này sẽ đứng đằng sau. Nó sẽ đứng sau những con bơ, thì nó phải đứng trong 3 inch của infantry để được cái lô nó. Thì nó sẽ làm nhiệm vụ của nó quan trọng là hỗ trợ thôi. Nhưng nếu mà ọp deep strike đằng sau hay mình sơ hở gì đó, hoặc là ọp đi tới gần mình, thì con này sẵn sàng ghi đam. Nó mặc dù nhiệm vụ của nó hỗ trợ nhiều hơn là gây đam, nhưng thích thì quăng nó gây đam cũng được. Nó vẫn là một cái cục 200 điểm nó càng quét mọi thứ. Khi nó chạc nó có Devastating Wound, đánh gần cái chục đòn. Thì ít ai đỡ được cái con này khi mà nó đánh. Hầu như nó tung vô, nó đụng vô ai là nó chết, trừ khi mấy con bự mấy chục máu thì nó không nói rồi. Tức là những cái con mà người ta muốn đẩy lên để tranh chấp ọp hay là tranh chấp một cái vị trí nhất định đi, thì mình đã xây con này giữ vị trí đó rồi, thường là khó lòng mà là người ta muốn vô với con này lắm. Nó gây sức ép rất là nhiều, và cũng như anh Trang nói, nó là long ốc. Bạn muốn bắn nó từ xa tỉa nó cũng không được, buộc phải vô tầm kiểm soát với nó thôi. Và người ta vô mời hay anh có quy là quy mừng mà quế tờ nó chết cũng được. Nhưng mà khả năng chết của nó cũng thấp, tại nó tên 12 cộng C với 4 cộng bình quân, cũng không phải dễ đi nhất. Em nghĩ con thứ hai mình đã nói là về cái con mà có trong hộp BF đi, Slaughterbound. Thì con này ở trong list này là em không biết là mình đi lẻ hay là mình sẽ cho nó đi kèm với ai. Thường nó sẽ đi với A3. Và em thấy nó có là Inhuman luôn đó. Đúng rồi, ai có cho cái mà tại vì Inhuman rất là rẻ. Cái mà Inhuman cho nó là gì ta? Favor of Con mà với Inhuman khá là ổn. Nó chỉ có gần 15 điểm, cho nhớ là vậy. Nó tại sao nó mạnh là thì nó cho em reroll 2 viên của cái blessing. Thì có những lúc sẽ có những trường hợp rất là xui, bạn roll ra 3 viên 1 và không còn một cái gì khác lại cầm nữa, 5 viên còn lại là 2, 3, 4, 5, 6 thì coi như không được buff gì hết, nên là reroll lại 2 viên thì khả năng có được cái cặp thứ hai nó sẽ cao. Nếu mà bạn chơi army rule mà chỉ có một buff thôi thì nó rất là yếu, nên cái này là cái sự an toàn cho cái list này. Cái thứ hai là con Slaughterbound đam nó rất là to, một lần game nó được cộng 3 attack. Nếu bạn chơi Bobo Band thì nó chạc vô cộng 4 attack, nó đánh Devast, đánh đam 3, nó đánh rất là chuẩn. Nó có cái trò hồi model, nhưng mà cái đó thì mình không có hướng tới, tại vì thường đồ melee xài một lần. Nhưng nếu nó dựng model được thì nó dựng lại một con A-Bao luôn, và một con A-Bao là 50 điểm thì nó cũng lời ở chỗ đó. Nếu được, không được đi thôi. Nói chung là đam nó bự, một mình nó đã gánh một trận đấu rồi, đúng rồi. Nó mà cứ dẫn đầu một con A-Bao gì nữa thì nó quá lợi tức thêm. Đúng rồi, lợi nó cao nhưng mà nó vẫn mạnh thôi, không cần cái lợi đó. Thì cái con thứ hai mà em muốn nói tới là con Lord Invocatus, là con Lord Quỷ Heo đúng không? Là xuất hiện trong hộp CP cũ. Đúng rồi. Thì con này là lead Iron hay là thường nó sẽ lead Bơ, nhưng mà thật ra cái lối chơi con này thành nó rẻ, nó 90 điểm, nó 21 T7. Nó số 21 nó 2 cộng C, 2 cộng C, 81 T7 thì nó khá là ổn. Nó chạy vòng nó làm action được, nó bay 12 inch thì phải. Nó phải bay nhưng mà nó được đi xuyên tường. Vậy thì clip này nên cho nó đi lẻ để nó làm những cái thử nó cần. Mà nó cũng có, nó bị điểm yếu của nó đánh AB1 khá là yếu, nhưng nó đánh đam 2 khá là nhiều thì nó sẽ dọn rác.
những ai mà đem unit rác ra thì cạnh bàn để làm action thì con này sẽ đi chiến những con đó, hoặc là bản thân nó cũng sẽ đi làm action luôn. Nó sẽ là unit mà chỉ chạy vòng vòng thôi, nhưng mà sẽ tùy matchup. Tại cái list này mình có 20 bơ mà 3 con lead, thì con này cũng có thể lead nếu cần, tùy vào trường hợp thôi, mà nó cũng có thể lead A-bound. Nên là nó rất là đa dạng cái list ha, kiểu cái list là mình sẽ tùy thuộc vào trận đấu để mình viết list. Nên là nó có một cái sự đa dạng trong đó, nhưng mà bình thường nó không biết gì thì cứ đi lẻ, không sao hết. Tiếp theo là 2 MOE, Master of Execution, thì có trong hộp CB mới. Đúng rồi. Thì một con em thấy có điều mình Buscally nhất không nhầm, thì cái này là index lên codex là y chang nhau luôn. Y chang nhau, còn một đam, còn một tắc. Máy sấy nó sấy khá là đẹp, nó đánh 5 đòn thôi, không có gì mạnh hết. Nhưng mà nó 60 điểm. Hồi xưa là nó 110 tại nó cho 5 first, nhưng mà cái nó vẫn start đó, nó xuống 60 điểm, nó không cho 5 first nữa, thì bạn phải chạc, bạn chơi nó kỹ hơn xíu. Nhưng mà nó đánh là nó với cộng 12 mình, nó là đánh 7 đòn, AB2 đam 3 rất là khỏe, và nó có Devastating Wound. Nó vẫn còn ở cái ability khi đánh character reroll all hit wound. Nếu mà bạn bốc lên 6 cộng sustain rồi lethal luôn đi, rồi 2 cộng bạn reroll no hit, khả năng cao bạn có nhiều yên 6, xong rồi bạn đổ wound strength 9. Thật ra 4-6 hay 4 cộng hay 5 cộng gì cũng không quan tâm, bạn chiến 6 thôi là căn bản nó đánh thường nó đánh 9 đam. Nhưng mà có nhiều lần con này mình đánh Land Raider 20 đam. Nó rất là khả năng có, nhưng mà tuy là không nhiều, nhưng mà khả năng cái đam của nó rất là bự, với thêm một cái ability của nó nữa là nó đánh khi mà cái này là ability mới, khi mà nó đánh character thì nó được thêm một, nó giết được character mà nó có precision nữa, nên khả năng cao nó sẽ giết character luôn, thì nó sẽ được một CP. Mà cái detach này xài rất nhiều CP, giữa chuyện con Demon Prince cho free CP và MOE thêm một CP nữa thì nó sẽ hỗ trợ khá là nhiều. Nó cũng có cho cái trò reroll Bloodshot, thì khi mà bạn không có CP để mà Bloodshot 8 thì reroll Bloodshot khá là ổn. Chung là đó là một con mà đây chưa có đam mà vừa hỗ, kiểu như là nó ngầm hỗ trợ đồng đội luôn, nó hỗ trợ CP và những cái Bloodshot, nó làm được khá là nhiều thứ. Mà nó chạc vô thì đam rất là cho giá trị 60 điểm, cái gì anh mình cũng chỉ lên 85 điểm thôi, thì nó khá là nơi. Nó cũng bằng kháng mà nó chém hơn kháng. Thì 2 con em thấy anh đem 2 con này chắc là một con có thể đi lẻ, một con có thể đi lẻ để làm action, hoặc là lead luôn nếu cần. Nếu mà bạn thấy bên kia nhiều character bạn cần precision thì nó có thể lead. Nhưng mà 60 điểm nó đi lẻ để làm action, hay là nó block deep strike, nó giữ nhà một model duy nhất thôi, nó giữ một góc vị trí để mà mọi người không deep strike vô nó, không bị thủng ở đằng sau, nó khá là ổn. Cũng không cần con thứ hai lắm, nhưng mà nếu có con thứ hai, nếu bạn mua 2 con Patrol thì có thể đem vô. Không thì bạn như một con bơ, bạn có thể nó là A40, phải là A-bound, bạn có thể proxy nó cũng được. Không thì bạn bỏ nó ra để thêm một unit nó A-bound, bỏ những cái enhancement. Nói chung là đây là có sự thay đổi được trong đây, nhưng mà con đó thì khá là ổn, chơi 2 con. Cái con character cuối cùng em thấy trong đây thì nãy cũng có nhắc tới nó rồi, Khan vì kỳ quá mạnh, không gì để nói. Nó chắc chắn sẽ lead. 10 con kia chỉ là cổ vũ với nó thôi, chứ không có gì hết. Hoặc là nó xui quá đánh không chết thì 10 con kia sẽ đòn kết liễu, nhưng mà căn bản nó đụng vô ai thì nó chết. Nó khá là mạnh. Đó là những cái con còn lại thì có thể là hỗ trợ hay gì đó, nhưng mà thằng đâm chính thì sẽ là con lỏ, con Khan đó 9 đòn một con. 2 bớt sức cơ thì nãy giờ anh có nói rồi, anh em sẽ tùy thuộc vào trận đấu để anh em cho con nào lead, con nào đi lẻ. Thì anh em cũng có gợi ý là thông thường thì Khan sẽ luôn lấy 10 thằng trước rồi. Đúng rồi, Khan 10 thằng đó dành cho Khan. Còn 10 thằng còn lại thì tùy hỷ anh em suy nghĩ như thế nào về trận đấu, thì đối tượng này chuẩn bị đánh gặp ai thì có thể suy nghĩ. Đó là những cái combo lead, nhưng mà xuống tới A-bound. Ở đây em thấy mình đem 2 A-bound. Thì một con thì nãy chắc là đi giết xong bao rồi, nhưng cái con còn lại sẽ tùy tình huống nha. Nó có scout 6 nữa, nên là khá là ổn. Nó có thể thực ra không phải có thể mà thường nó sẽ được dùng để chiếm những cái vị trí như anh nói. Và tên 1 mình sẽ đặt nó trước hàng, và nếu mình đi trước thì mình lao lên luôn để mình control những cái vị trí đẹp. Nếu không thì mình núp lại vô nhà thôi. Nhưng mà nó sẽ cho một cái sự nguy hiểm là con này đi scout 6, U10, 16 chặt 12 lên 6 nữa.
là orc không được deploy ở những cái chỗ mà mình cần control, là những con này sẽ dí tới những cái ô điều khiển trước những đối thủ không được dính những cái ô đó, mà đối thủ mà đứng trên đó thì mình chạc thẳng vô mình lấy lại cái đó luôn. Nên là tụi em bao này khá là mạnh. Với lại anh để 2 là tại anh nhớ trong box có 6 con mà. Đúng rồi. Anh nói trong box có 9 con thì nên thêm một con mà. Nên chơi 3 unit. Bỏ 2 con lít ra đi, rồi bỏ con bơ với lại con là đẹp hợp luôn, đẹp hơn mới. Một phim thì đã nhanh đã quá nhấn mạnh rồi. 2 con. Mình cần cái mùi bắn. Tại vì họ không thể nào đứng láo trên nọc deck được, đứng tức lắm, mình sẽ tức lắm. Và nên là mình cần 2 con này để mà xử lý những cái tình huống đó, hay là những cái unit quá xa mình không chạm tới được thì mình cần cảnh cáo đối thủ là thấy nha, là tôi mới sức ép, tôi mới sức ép được. AB3 đánh 3 không thể Tommy không thể đứng láo được. Chưa kể là nó vẫn là một body vehicle, cũng có hay đau nữa. Muốn thì tao chạc cũng tăng sốc cũng được. Tăng sốc cũng đam, mà nó đánh cũng Boba thì nó cũng đánh được gần như 8 rồi. AD là AB051 đập rác thì cũng chết đó. Mà sinh 8 đập rác thì cũng sẽ nằm. Tiếp theo là 2 heo group là Beyblade 2 chiếc luôn, thì mỗi con xoáy 2 cánh này, thật đồng thời quỷ đuôi 2 cánh. Nó chạc vô thì nó làm nhiệm vụ đó thôi. Cái này thì hơi unit này hơi khó nói, tại cần phải thực tập với những cái này, chơi những cái này thấy nó cảm giác như thế nào. Nhưng mà khi mà nó xoáy được rồi thì bạn thấy rất là vui. Ở đây là cái unit mà tạo ra cái sự sướng khi chơi melee, tại vì nó sẽ thưởng cho những người mà chơi giỏi khá là cao. Còn nếu mà bạn newbie, bạn chưa sử dụng nó tốt thì căn bản nó vẫn đánh 2 lần, và unit đánh 2 lần thì vẫn mạnh. Cái game này không có unit nào đánh 2 lần. Hầu như cái cơ chế thiết kế game luôn nó đã bỏ những cái sự đánh 2 lần từ hồi bản 8 rồi, nên là cái con này được đánh 2 lần là nó căn bản nó đã quá mạnh. Thì bản thân nó gây sức ép là một chuyện mà, tại vì nó sẽ là một cái cục hút đam, người ta sẽ muốn đánh nó trước thì trong lúc người ta không có nó, người ta sẽ skip những cái con còn lại. Nó được 120, nó không phải là một cái đầu tư quá lớn. Nhưng nếu bạn muốn đầu tư trong cái department này, nó chạc vô nó cộng 2 strength, nó lên strength 14, đánh cộng 1 đòn, mà cái cộng đó là đến tới cuối phase, có nghĩa là mỗi lần bạn đánh mình đều được hưởng cái buff đó. Cái thứ hai, bạn bỏ CP cộng 1 AB, nó hưởng cái buff đó tới hết phase luôn. Coi như là mình bỏ 1 CP nhưng mình đánh được nhiều lần, cái tự nhiên nó lợi. Cái cuối cùng có CP trừ 1 đam. Nếu mà bạn sợ melee người ta đánh bạn chết, bạn bật CP trừ 1 đam, nó cũng tới cuối phase và cứ lao vô cút không sợ, tại trừ 1 đam thì khả năng chết khá thấp. Nên là mình nó đánh xong mình vẫn đánh trả lại. Nên là cái detachment này tuy là Berserker Boba nhưng mà nó hỗ trợ rất nhiều cho vehicle và những unit khác để tăng cái AB lên. Cái AB tăng AB thật sự là rất là quan trọng. Em nghĩ con heo hút này nó cũng là một con hưởng búp rất là tốt đúng không? Tại vì cái gì nó đánh nhiều như vậy thì mình búp nó gần như là x2 lợi ích của cái búp đó luôn, bất kỳ búp nào búp đó. Cứ tưởng tượng như là thả chó vậy đó. Rồi cầm đưa hết bóp rồi, đưa gắn đồ lên hết rồi, bây giờ thả cho nó đi thôi. Nó đi được tới đâu nó đi đánh được đến 2 lần thì cũng được, nó đánh được 5-6 lần thì lúc đó là wow. Anh em chơi MMO mà kiểu có một con đứng mà bao nhiêu carry bao giờ tí là đuổi hết, đuổi hết giùm mình nó đuổi hết rồi. Đó là heo hút 2 con, thì lỡ mà anh em newbie có sảy chân với con còn lại vẫn vô tư. Đúng rồi, cứ là nó chỉ cần một con gây loạn thôi, con kia ý là chỉ cần một phay nó đẹp á, đánh 3 lần cũng đẹp rồi, đánh 2 lần cũng được rồi. Cuối cùng là 2 Jackal, thì đồng ý kêu là Jackal có thể dư quá, nhưng mà một con thì luôn luôn phải cần. Luôn cần điểm nhà là bất lúc khi những con khác không biết, nhưng mà điểm nhà luôn luôn cần, và 65 điểm để 10 body giữ điểm nhà quá đẹp, quá tuyệt vời. Đúng rồi. Thật ra nếu đẹp hơn thì anh có như thế này là Chaos Spawn. Tụi này không có Chaos Spawn, tụi này là Overteridon là của LS. Nhưng mà anh thích xài model này hơn là model Chaos Spawn này, nó hơi xấu. Em thấy số tuần trước anh Ghi cũng nói là model Chaos Spawn xấu quá, anh cũng kiếm một con để proxy. Đại Việt cũng nói kiếm một con và vậy luôn á. Anh cũng sẽ có một con. Mà anh thấy nhiều ta dùng con này để proxy không á. Đúng rồi. Dùng đúng con bò này luôn, anh cũng bất ngờ luôn anh, tại vì Chaos Spawn là người với Chaos thì cái này tụi này cũng là hóa Chaos rồi. Thì nó hợp lý và nhiều người dùng proxy con này. Cái model kia, thứ nhất nó mắc, thứ hai nó xấu. Tụi này thì mua bắt 3 thì mua 2 box là được 6 con là vừa đẹp. Tại vì cái nhiệm vụ của unit 2 Jackal á, tuy nó rẻ hơn 65
thì nó có nhiệm vụ là đứng lên và chết trước. Nó đi lên trước rồi nó chết. Và trong cái detachment này có một cái CP rất là quan trọng mà nhiều người hay bỏ qua, ngay cả những veteran cũng không có coi trọng CP này. CP này là một trong những kỹ năng chơi rất là quan trọng, đó là khi unit nó chết sticky cái điểm đó thì tụi này có sticky, có nghĩa là sao? Khi tụi này lên, nếu mà không giết tụi này thì anh sticky điểm đó, có nghĩa là anh không cần phải đặt unit lên điểm đó nữa, là phải bắt buộc phải lên phá cái điểm đó thì đó anh lợi. Còn nếu như giết unit này, anh bỏ một CP sticky, có nghĩa là vô cái lựa chọn là lên bắn nó chết cũng được, anh sticky, không bắn nó chết, anh sticky. Nó thành một cái lựa chọn không có tốt cho họ. Nên là unit thứ hai sẽ làm việc đó, unit đầu tiên thì sẽ đứng nhà để thủ. Thì chơi 2 unit thôi là đủ rồi. Với lại căn bản nó đi 7 nên cũng khá là nhanh. Và tên 1 thường mua advance thì nó đơn giản là tên 1 advance thẳng ra giữa bàn, đứng đó phơi cho bắn, không bắn thì mình lợi, vậy thôi. Nhưng mà nếu có unit kéo spawn thì anh sẽ thế từ unit 2 sang kéo spawn, thì kéo spawn nó trâu hơn, với lại nó có ability là advance chạm, thì nó có scout 6 nữa, nên là kéo spawn của anh khá là nhanh, đi 10 scout 6 y chang như tụi inbound, nhưng mà nó có advance chạm, nó còn nhanh hơn nữa, và nó đánh D6 cộng 5 đòn, cộng 4 đòn. Những con khác của những nhà khác thì cho đến D6 cộng 2, con này là bị điên, nó đánh D6 cộng 5 đòn, cộng 4 đòn, nhưng trong detachment này nó sánh D6 cộng 5 nữa khi nó chạy vô strength 5 lên strength 7, 21, 22. Đánh cũng khá là ổn, giết những unit khác cũng cào được, hoặc là cào hết tụi Marine, unit 5 Marine cũng khá là ổn. Stuff mà tầm 3 cộng xây 2 máu rồi đánh cũng vô đam hơn đi. Nói chung là, nhưng mà nó cũng có cái Phenomen 5 cộng. Nói chung là đó là cho một unit rank 65-70 điểm gì đó thì đó vẫn có khả năng giữ ngon. Mà mọi người muốn đánh con Chaos Spawn cũng khá là khó, tại vì cái sát thủ của nó cũng không phải là cái dạng mà lia súng rác ra là chết. Nó 80 điểm, nó mắc hơn tụi Jack cao, nên là 2 unit thay thế nhau được. Anh chỉ thích Chaos Spawn hơn thì nó là Advance. Nhưng mà Jack cao vẫn tốt, tại vì anh nói nó cũng đưa vô option của Orb là Orb bị ép, một là bắn chết, hai là cho anh sticky điểm đó, thì không ai muốn vô ý tờ sticky hết. Tại khi anh sticky rồi, anh không cần phải đứng trên đó nữa, Orb bắt buộc phải đi tới đó, thì lúc đó Orb đại nổ. Thì đó. Nãy giờ như nếu anh em đã nghe bọn mình nói thì cái clip này dành giới thiệu với anh em không chỉ là một clip khá là ok, mà là nó còn có nhiều cái khoảng trống để anh em có thể thay thế clip này ra, clip nghe kia vô để phù hợp với cho anh em hơn. Thì em giả dụ đi, nếu mà sau này cái range em sở hữu rộng hơn rồi, em có nhiều model hơn rồi, thì anh nghĩ trong clip này có cái gì mà anh nghĩ là em có thể ưu tiên thay thế ra không, hay là đầu tiên nói với khi mình rộng hơn, đây không chỉ là detach vô Eater, đây là detach đúng hơn là detach cold. Là sao? Là bây giờ tất cả những con demon đều đi đúng với thần của nó. Thì vô Eater cold thì những con demon như đây, Demon Prince, con này là con Bloodthirster, và Scarbrand là con unit của vô Eater, thì những con demon đó đều tìm nhà, nó mất nhà, khả năng cao là bản 11 sẽ mất nhà luôn, thì nó sẽ tìm về với lại Cold là ở đây. Thì em có thể mở rộng thêm một cái lối chơi khác, có nghĩa là mặc dù faction melee cũng tụi demon này cũng melee thôi, nhưng mà em sẽ mở rộng ra cái range của em khá là lớn, mặc dù nó chỉ là CSM nhưng thật ra nó là có cả demon trong đây nữa, nên là nó cái tầm unit của nó cũng rất là nhiều. Nói về demon một xíu nữa, thì cái demon đó là nó chơi được cả hai Age of Sigmar nữa, nên là nếu như em mở rộng ra sang demon thì nó sẽ lời một cái là em mua một game được chơi được 2 game, nên là nó cũng khá ổn với cái mặt đó. Đó là về những bạn nếu muốn tìm hiểu thêm về AOS, tại tụi này cũng nhảy qua AOS được. Demon là đi xuyên thời gian. Rồi bây giờ quay lại về cái unit mà ưu tiên thay thế. Hai con Morphine là nó khá là căn bản, nhưng mà anh thích Morphine hơn. Morphine version melee của nó. Con version melee nó có cái trò là đánh hủy máu, thì là nếu mà họ mất máu hoặc là dưới starting strength thì được cộng một chàng, cộng một ít, mà bắt đầu mất máu rồi nó sẽ đánh mạnh hơn, mà họ dưới starting strength là cộng một wound, còn dưới half strength là cộng một wound nữa, coi như bản thân con này đánh rất là mạnh.
mà nó mua 12 thay vì những người khác chỉ mua 10. Coi như nó vừa nhanh, nó chỉ bị không đi xuyên tường nhưng mà nó nhanh, nó cộng một chạc nữa nên là nó khả năng nó vô melee rất là mạnh. Và nó chém là strength 12, strength 14, chạc vô trong bị test này là strength 16 nhưng là nó cao khá là ổn. Con gì cũng quân 3 cộng là nhất là quân 3 cộng. Và nó đánh D6 cộng 1 đam, chỉ bị cái yếu là AB2 thì anti-V của AB2 khá là yếu, nhưng mà tại trong detachment này nó được cộng 1 AB nên là nó mạnh lại. Thì đó là cái unit anh thích. Nếu mà thường thì mình sẽ thêm con đó vào, bỏ vài con character ra. Anh nghĩ như đó là ổn rồi, không cần phải thay đổi quá nhiều. Berserker là một unit mà anh không, tại vì anh chỉ thích chơi 5, nhưng mà có vài người chơi 10, có người thắng vừa rồi thắng giải là chơi 20 con. Hỏi nó là 20 con để làm gì, nó là bình máu cho khản chứ nó không có hẳn mày. Ý là nếu mà chơi hay thì nó có thể là kéo dài ra, nó tắt xe này, nó tắt xe kia, thì nó có thể làm giữ ọt ở nhà thì chơi nó cũng khá là ổn. Nhưng anh không thích nó tại vì nó T4 C3 không có hình buồn đấy, tức là đung búng vô là tụi nó bản thân chúng nó thì không mạnh, nhưng mà tụi nó là một cái bảo hiểm cho những cái con character đánh rất là mạnh. Đúng rồi, thì con khản thì quá mạnh, quá ổn. Và khản bốc cho tụi nó reroll 1 nữa, reroll 1 hit vào win thì cái đam nó không có nhiều nhưng mà tự nhiên được reroll 1 thì nó cộng dồn với sustain đi còn nên là cũng khá ổn. Thì đó là về list mẫu của Wii. Thì với cái list mẫu đó bọn mình hy vọng là anh em có thể chơi thử để trải nghiệm thử Waster xem liệu có hợp với anh em hay không, hoặc là anh em sẽ có một cái giống như là guideline để hướng anh em tới là nên build những gì, nên sưu tập những gì. Thì với phần kết của video này bọn mình chỉ tóm lại là Wii theo anh Danh rốt cuộc anh Danh sẽ tóm tắt là một Wii là một faction với lối chơi như thế nào? Đa số là melee, cùng melee. Nếu bạn bỏ ra phổ phiên, bạn chơi full melee cũng được thôi, nó hơi khó một xíu nhưng mà nó chơi sẽ rất là vui, tại vì là bạn đổ đai khá là nhiều, và nhất là trong World đổ rất là nhiều đai, và mặc dù là có thể thấy là bạn ơi chơi Unga Bunga, Migo up là lên hết rồi đánh hết cũng được, đó là một cách chơi, nhưng mà nó cũng có một cái lối chiến thuật của nó riêng, thì nó friendly cho những người mới chơi nhưng mà nó cũng là rất mạnh cho những người mà veteran. Thì một faction rất là thematic đúng không? Rất là hợp với cái theme của chúng đó. Nếu ai khát máu thì cứ chơi phát này thôi. Và một cái điểm nhỏ nữa là mô đồ đa phần là mô đồ mới, gần như tỷ lệ mà anh em phải mua lại rất là khó, gần như không thể xảy ra luôn. Thì đó là một cái điểm bonus nhỏ thôi. Thì vẫn như mọi lần bọn mình khuyến khích anh em là anh em nên trải nghiệm game trước khi anh em quyết định theo đuổi hoàn toàn một phát nào đó, tại vì một trò gọi như thế này khi mà mình theo rồi cũng khá là tốn. Đa số mà lên 2K mà mua chuẩn nha, mua box đó nha, cũng phải gần 15 triệu. Thành ra bọn mình khuyến khích anh em là nên chơi thử. Thì tại Cloud người bọn mình luôn luôn hỗ trợ anh em new buy bằng cách là anh em cứ việc tới chơi, bọn mình sẽ cho anh em mượn mô đồ để trải nghiệm thử game, và cũng có những anh em sẽ chỉ anh em chơi trong bước đường anh em tập làm quen với game này. Thì nếu mà anh em có bất kỳ câu hỏi thắc mắc nào về Waster, anh em có thể liên hệ về fanpage và bọn mình sẽ rep lại hoặc là sẽ nhờ anh Danh hỗ trợ cho anh em liền. Sẵn sàng. Có một cái anh muốn nói nữa thôi, cái điểm cuối là đây là cái tài chính đầu tư khá là nhiều, nhưng nó được một cái game này là đã hơn gần 40 năm rồi, anh nghĩ là hơn. Thì nó lợi ở chỗ này là model bạn mua nó sẽ có điểm tuổi tác rất là lâu, có nghĩa là có thể chơi đến 10 năm, nên mặc dù là đầu vào nó cao nhưng mà để duy trì nó rất là thấp. Anh là trong 3 năm nay là anh hầu như không mua, quên 3 năm gần 5 rưỡi đây anh không mua gì hết, cũng chả cần phải update gì cả, lâu lâu thích thì ủng hộ người này kia mua một vài con thôi, cũng không bao nhiêu hết, nên là cái số đầu tư của bạn cao nhưng mà nó sẽ lâu dài. Vì một trò chơi là dù giải trí gì mà tính sưu tập, tính giải trí chiến thuật cũng có. Thì nếu mọi người có bất kỳ thắc mắc nào về Wii hoặc là nếu mọi người muốn mọi người nói tiếp về phát sinh tiếp theo, hãy gửi lại cho mình lời nhắn với comment. Và
Cảm ơn Danh một lần nữa đã tới với talk show buổi talk show. Và vài bữa nữa mà anh Danh tới chắc phải Danh sợ anh Danh thu tiền luôn quá chứ mà anh Danh hoài. Thì hẹn gặp mọi người vào số tiếp theo. Ok. Bye bye.